은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사와 찬양을 드립니다. Chúa, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa và ca ngợi Chúa là đấng sáng tạo nên muôn vàn vạn vật. 사랑의 짝으로 저희를 창조해 주시고 구원해 주시는 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì Chúa đã tạo ra chúng con là đối tượng của tình yêu thương của Chúa và Chúa yêu thương chúng con. 예수님의 보혈, 십자가의 은혜를 믿었다는 이유 하나만으로 은혜 위에 은혜를 더해 주시면 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì chỉ cần chúng con tin vào huyết máu của Chúa trên thập tự giá mà Chúa ban ân điển càng thêm ân điển cho chúng con. 예수님의 보혈로 구속함을 받은 하나님의 자녀들 한 자리 불러 모아 주심도 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa ngày hôm nay đã nhóm họp chúng con là con cái của Ngài và những người đã nhận sự tha thứ về tội lỗi tại nơi đây. 하나님의 말씀으로 제 마음을 밝히 비춰주시길 기도드립니다. Chúa, chúng con cầu nguyện xin Chúa dùng lời của Ngài chiếu sáng tấm lòng của chúng con. 이 마지막 때에 마음을 지키며 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để vào thời kỳ cuối cùng này chúng con có thể giữ gìn tấm lòng của mình và sống theo ý muốn của Chúa. 저희 주위에 이루어지는 많은 영혼들이 있습니다. Chúa ơi, bây giờ ở xung quanh chúng con có rất nhiều linh hồn đang bị mất đi. 그들의 영원한 운명을 생각하며 또 담대히 복음 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể suy nghĩ về vận mệnh linh hồn của những người đó và có thể truyền giảng một cách giản dị cho những người đó. 여러 가지 어려움과 고난이 있는 형제자매님들이 있습니다. Chúa ơi, bây giờ cũng có rất là nhiều các anh chị em đang ở trong khổ nạn và khó khăn. 주님 은혜 안에서 늘 평안하며 소망 가운데 기뻐할 수 있도록 마음을 일깨워 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện Chúa dẫn dắt tấm lòng của những anh chị em đó và những anh chị em đó luôn luôn bình an ở trong ân điển của Chúa và vui mừng ở trong Chúa. 그리고 베트남 땅에 충성되고 진실된 일꾼들을 더욱 많이 세워 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài xây dựng thật nhiều người làm công trung tín ở đất nước Việt Nam này. 아버지의 복음이 이 베트남 땅에 더욱 널리 전파될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tin lành của Cha có thể được lan rộng nhiều hơn nữa ở trên đất nước Việt Nam này. 그 일에 저희 모두가 귀에 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa giúp đỡ để tất cả chúng con có thể được sử dụng ở trong công việc đó rồi đi lên gặp Chúa. 오늘의 모든 일정도 선하신 주님께만 부탁을 드립니다. Chúa ơi, tất cả mọi thì giờ ở trong ngày hôm nay chúng con xin giao phó lên cho Đức Chúa Trời, Cha của chúng con là đấng nhân lành. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con xin nhận ý cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 413장입니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh sách Tân Ước, sách Kinh Thánh các sổ ạ. 413장 Đoạn 13, 1절부터 3절입니다. từ câu 1 đến câu 3. 제가 있습니다. Tôi xin phép đọc ạ. 안디옥 교회에 선지자들과 교사들이 있으니 곧 바나바와 니게르라 하는 시므온과 구레네 사람 루기오와 분봉한 헤롯의 족동생 마나임과 및 사울이라. Trong hội thánh tại Antioch có các nhà tiên tri và giáo sư Barnaba, Simeon gọi là Niger, Lucius người Cyrene, Manahem là em nuôi của vua Herod và Sauler. 주를 섬겨 금식할 때에 성령이 가라사대 내가 불러 시키는 일을 위하여 바나바와 사울을 따로 세우라 하시니. Đang khi họ thờ phượng Chúa và kiêng ăn thì Đức Thánh Linh phán: hãy biệt riêng Barnaba và Sauler cho công tác ta đã kêu gọi họ. 4절은 같이 읽겠습니다. Câu 3 chúng ta cùng đọc ạ. 두 Sau khi 사람이 kiêng ăn và cầu 성령의 nguyện, họ 보내심을 đặt tay 받아 trên hai người 실루기아에 và sai 내려가 đi. 거기서 배 타고 구브로에 가서. 오늘은 사도 바울의 전도 여행에 대해서 같이 생각을 해보겠습니다. Ngày hôm nay thì chúng ta cùng suy nghĩ về việc truyền giảng của Phaolô ạ. 지금도 사람들이 여행을 많이 갑니다. Bây giờ thì có rất là nhiều người đang đi du lịch ạ. 자신의 시간과 돈을 써서 여행을 갑니다. Có rất là nhiều người sử dụng thời gian và tiền bạc của mình vào việc đi du lịch ạ. 바람을 쐬고 생각을 정리하기 위해서 여행을 갑니다. Người ta đi để người ta có thể đi hóng gió hay là sắp xếp lại cái suy nghĩ của bản thân. 우리 믿음의 선진들께서는요, 특히 오늘 배울 바울 사도께서는
Và những cái bậc tiền bối về mặt đức tin, đặc biệt là sứ đồ Phaolô là người mà chúng ta sẽ học trong ngày hôm nay ạ. 우리가 믿고 있고 전하고 있는 이 복음을 위해서 전도 여행을 떠나셨습니다. Sứ đồ Phaolô đã rời đi để có thể truyền giảng cái tin lành là cái tin lành mà chúng ta đang tin đấy ạ. 오늘은 사도행전에 기록된 1차, 2차, 3차 전도 여행에 대해서 간략하게 살펴보고 교훈을 얻어보겠습니다. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tóm tắt về chuyến truyền giảng thứ nhất, chuyến truyền giảng thứ hai và chuyến truyền giảng thứ ba của sứ đồ Phaolô, và thông qua những cái chuyến truyền giảng đó thì chúng ta cùng nhau rút ra bài học ạ. 안디옥 교회가 어느 정도 성장을 했을 때 하나님께서 선교의 문을 열어 주셨습니다. Khi mà hội thánh Antioch đã được trưởng thành ở một mức độ nào đó thì lúc này Đức Chúa Trời đã mở cánh cửa truyền giảng ra. 1절 볼까요? Chúng ta cùng xem câu 1 ạ. 안디옥 교회에 선지자들과 교사들이 있으니 Trong hội thánh tại Antioch có các nhà tiên tri và giáo sư ạ. 우리 하노이 교회는 규모가 작기 때문에 전도인이 저 한 명입니다. Bởi vì hội thánh Hà Nội của chúng ta có quy mô nhỏ thôi nên là chỉ có mỗi mình tôi là nhà truyền giảng ạ. 그런데 안디옥 교회에 선지자들, 교사들이 있었다라는 것은 어느 정도 성도들이 많이 있었다라는 거예요. Thế nhưng mà ở trong này có ghi là hội thánh Antioch có các nhà tiên tri và giáo sư ạ. Điều này có nghĩa rằng là có khá là nhiều các thánh đồ ở trong hội thánh này ạ. 성도 수가 많았을 뿐만 아니라 신앙적으로도 성숙된 교회였습니다. Và không chỉ là có nhiều thánh đồ ở trong hội thánh Antioch đâu ạ, mà điều này còn chứng tỏ là hội thánh Antioch đã trưởng thành ở một mức độ nào đó rồi ạ. 2절 Câu 2 ạ. 주를 섬겨 금식할 때에 Đang khi họ thờ phượng Chúa và kiêng ăn. 요즘은 건강을 위해서 금식을 많이 하는데요. Dạo này thì người ta ăn kiêng rất là nhiều vì sức khỏe ạ. 이때는 주를 섬기는 것 때문에 금식할 때였습니다. Thế nhưng mà vào thời điểm này ạ, thời đại này thì người ta kiêng ăn để thờ phượng Chúa. 금식 기도를 했었잖아요. Người ta còn kiêng ăn cầu nguyện nữa. 그러니까 어느 정도 교회가 성장이 되었을 때 성령님께서 선교, 그러니까 이 전도의 길을 이제 열어주시고 명령하십니다. Tức là lúc này hội thánh đã trưởng thành ở một mức độ nào đó thì Đức Thánh Linh đã mở cánh cửa truyền giảng ạ và sai phái đi để truyền giảng ạ. 2절에요. Câu 2 ạ. 주를 섬겨 금식할 때에 성령이 가라사대 내가 불러 시키는 일을 위하여 바나바와 사울을 따로 세우라 하시니. Đang khi họ thờ phượng Chúa và kiêng ăn thì Đức Thánh Linh phán: hãy biệt riêng Ba-na-ba và Sau-lơ cho công tác ta đã kêu gọi họ. 내가 불러 시키는 일은 보면 전도하는 일이에요. 선교입니다. Ở đây ạ, công tác ta đã kêu gọi họ tức là công việc truyền giảng đấy ạ. 그리고 여기 바나바와 사울이라고 되는데요. 여기 사울은 우리가 알고 있는 사도 바울이 이름을 바꾸기 전이에요. Và ở đây có ghi là Ba-na-ba và Sau-lơ. Sau-lơ ở đây chính là sứ đồ Phaolô. Trước khi mà đổi tên thì tên là Sau-lơ đấy ạ. 우리가 여기서 알 수 있는 것은 교회가 성장이 되고 성숙이 될 때 하나님께서 전도의 문을 더욱 열어주신다는 겁니다. Thông qua cái câu kinh thánh này chúng ta có thể biết được rằng khi mà hội thánh trưởng thành và thành thục rồi thì lúc này Đức Chúa Trời sẽ mở cánh cửa truyền giảng cho họ. 여자라고 아이를 다 낳을 수 있는 건 아니에요. 여자라고 해서 아이를 낳을 수 있는 건 아니에요. Không phải là cứ là đàn bà là sẽ sinh được con đâu ạ. 일단 어느 정도 나이가 돼야 되고 건강해야 아이를 낳을 수 있습니다. Trước tiên là phải có được cái độ tuổi ở một cái mức độ nào đó, rồi sau đó có sức khỏe ổn định thì lúc đấy mới có thể sinh được con ạ. 교회도 그렇습니다. Hội thánh cũng như vậy ạ. 교회가 어느 정도 성장이 되고 성숙이 될 때 더욱 주님께서 영혼들을 연결시켜 주십니다. Khi mà hội thánh trưởng thành và thành thục ở một mức độ nào đó thì lúc này Đức Chúa Trời sẽ liên kết các cái linh hồn với hội thánh á. 그런데 생각을 해볼 것은 우리 교회의 일원이 바로 구성원이 우리 각자이잖아요. Và nếu mà chúng ta thử suy nghĩ thì chúng ta có thể biết được rằng thành viên cấu thành nên hội thánh chính là mỗi người trong chúng ta. 결국 우리 각자가 주님 안에서 더욱 성장해야 된다는 겁니다. Kết cục thì chúng ta cần phải, mỗi người chúng ta cần phải trưởng thành ở trong Chúa. 경건에 이르기를 연습하라. Chúa đã nói rằng hãy luyện tập sự tin kính. 우리가 훈련 가운데, 경건의 연습 가운데 우리 개인의 성장이 있어야 돼요. Vì thế nên là ở trong sự huấn luyện, ở trong sự luyện tập về tin kính thì mỗi người chúng ta cần phải trưởng thành. 그래서 여기 사도행전 13장부터 이제 사도 바울의 전도 여행이 시작이 됩니다. Bắt đầu từ sách Công vụ các sứ đồ đoạn 13 thì sứ đồ Phaolô đi truyền giảng bắt đầu từ đây ạ. 예, 먼저 1차 전도 여행이 바로 여기 13장 4절부터 14장 끝까지입니다. Đầu tiên chuyến đi truyền giảng lần thứ nhất bắt đầu từ sách Công vụ sứ đồ đoạn 13 từ câu 4 cho đến câu 14 ạ. 바나바와 사울 그리고 수종자 마가복음의 기자예요.
그리고 일행들이 이제 복음을 전하기 위해서 구브로 섬으로 갑니다. Lúc này thì sứ đồ Phaolô đã cùng với Barnaba, cùng với lại Mark và những người đi cùng đi truyền giảng và bắt đầu đi đến đảo Síp ạ. 5절에 Câu 5 ạ. 살람에 이르러 하나님의 말씀을 유대인의 여러 회당에서 전할세. Đến Salim họ công bố lời Đức Chúa Trời trong các nhà hội của người Do Thái, cũng có răng phụ giúp. 여기 회당이 나옵니다. Ở đây có xuất hiện nhà hội ạ. 이 회당은요, 유대인들 그리고 하나님을 믿는 이방인들이 모여서 하나님의 말씀을 배웠던 곳이에요. Nhà hội là nơi mà người Do Thái và những người ngoại bang tin vào Đức Chúa Trời nhóm họp lại với nhau để cùng lắng nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 보통 회당이 있으려면 유대인 남자 10명 이상이 있어야 했답니다. Bình thường phải có 10 người Do Thái nhóm họp lại với nhau thì mới có thể nhóm họp được ở trong nhà hội ạ. 여기 13장 Trong câu 13, 16절 보면요. 16절. đoạn 13 câu 16 ạ. 예. 회당에 모였던 사람들이 어떤 사람들인지 알 수 있어요. Thông qua câu này thì chúng ta có thể biết được rằng những cái người mà nhóm họp ở nhà hội là những người nào ạ. 바울이 일어나 손짓하며 말하되 이스라엘 사람들과 및 하나님을 경외하는 사람들아 들으라. Phaolô đứng dậy lấy tay ra hiệu rồi nói: Thưa đồng bào Israel và những người kính sợ Đức Chúa Trời, xin hãy nghe đây. 예. 첫 번째가 이스라엘 사람들. Trước tiên là những người Israel. 그리고 하나님을 경외하는 사람들은 이방인이지만 하나님을 섬겼던 사람들이에요. Và những người kính sợ Đức Chúa Trời ở đây là ám chỉ về những cái người ngoại bang nhưng mà kính sợ và tin vào Đức Chúa Trời ạ. 43절에 Câu 43. 폐회한 후에 유대인에 입교한 경건한 사람들이 Khi buổi nhóm đã tan, nhiều người Do Thái và người ngoại bang theo Do Thái giáo đi theo Phaolô và Barnaba. 하나님을 섬기는 이스라엘 사람들 그리고 하나님을 섬기는 이방인들이 회당에 모여서 하나님의 말씀을 배웠습니다. Những cái người Do Thái thờ phượng Đức Chúa Trời và những người ngoại bang thờ phượng Đức Chúa Trời đã nhóm họp tại nhà hội và để lắng nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 바울은 이방 지역에 갈 때에 이 회당에서 복음을 전했어요. 네, 바울은 이방 지역에서 전도를 할 때에 Khi mà sứ đồ Phaolô đi đến những cái khu vực ngoại bang để truyền giảng ạ, thì lúc này sứ đồ Phaolô đã vào nhà hội để truyền giảng ạ. 그리고 이 구브로 섬에서는 어떤 일이 있었냐면 Và đã có việc gì xảy ra ở đảo Síp ạ? 여기 로마 총독 바울이 구원을 받습니다. Tổng đốc đã thông qua Phaolô, ở đây có một tổng đốc tên là Jesus Phaolus đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 네, 그런데 동시에 그 바울이 구원받지 못하게 방해하는 엘루마라는 사람도 있었어요. Và đồng thời có một người nữa tên là Elima. Người này đã ngăn cản không để cho tổng đốc Jesus Phaolus nhận được sự cứu rỗi. Người này đã ngăn cản tổng đốc này nhận được sự cứu rỗi ạ. 복음이 전해지는 곳에는 반드시 방해라는 게 있습니다. Ở nơi mà truyền giảng tin lành ạ, ở nơi đó chắc chắn là sẽ có những cái ngăn cản ạ. 네, 이따가 좀 살펴보고요. Trước tiên thì chúng ta sẽ cùng xem thử ạ. 자, 이 구브로 섬에 있다가 그리고 이제 버시니아 안디옥으로 이제 이동을 합니다. Sau khi mà sứ đồ Phaolô ở đảo Síp ạ, thì lúc này, sau khi ở đảo Síp rồi thì sứ đồ Phaolô đã đi đến khu vực gọi là Antioch xứ Phi-si-đi. 네, 그래서 거기 회당에서 사도 바울이 설교했던 내용이 바로 사도행전 13장 13절부터 41절이에요. Và cái nội dung mà sứ đồ Phaolô đã giao giảng ở Antioch xứ Phi-si-đi bắt đầu từ câu 13 cho đến câu 40 câu 13절부터 41절. cho đến câu 41 ạ, từ câu 13 cho đến câu 41 ạ. 이 내용을 보면요, 먼저 이스라엘 역사에 대해서 말을 합니다. Và khi mà chúng ta xem ở trong này ạ, thì cái nội dung đầu tiên là sứ đồ Phaolô nói về lịch sử của dân Israel ạ. 왜냐하면 회당에 있는 사람들은 이미 유대인들이고 그리고 하나님을 믿고 있는 사람들이었기 때문에 Bởi vì là những cái người mà nhóm họp ở trong nhà hội ấy, là những cái người mà là những người Israel và những cái người ngoại tin vào Đức Chúa Trời ạ. 네, 굳이 하나님이 살아계시다라는 증거는 하지 않아요. Vì thế nên là lúc này sứ đồ Phaolô không cần làm chứng về việc Đức Chúa Trời tồn tại. 자, 그런데 이 설교의 핵심은요. Thế nhưng ở đây cái nội dung trọng tâm trong cái bài giảng của sứ đồ Phaolô đó là 13장 38절입니다. câu 13 đoạn 13 câu 38 á. 같이 Chúng 읽겠습니다. ta cùng đọc ạ. Vậy 그러므로 thưa anh em, 형제들아 hãy nhận biết 너희가 rằng 알 nhờ 것은 đứng đó mà 이 xưng ra 사람을 tôi được công 믿어 bố cho anh 죄사함을 em. 너희에게 전하는 이것이며 너희가 알 것은 이것이다. Thưa anh em, hãy nhận biết rằng, 콕 집어서 이야기를 해주는 거예요. tức 다 là 이렇게 찍어서
구체적으로 얘기를 해주는 거예요. Ở đây là nhấn mạnh vào, sau đó là nói một cách cụ thể ạ. 이 사람 예수님을 힘입어서 죄 사함을 너에게 전하는 이것이다. 나는 이걸 전하고 있다. Nhờ đấng đó mà sự tha tội được công bố cho anh em, và tôi đang giao truyền về cái này. 39절도 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc câu 39 nữa. 또 nhờ 모세의 Ngài, tất cả những 율법으로 người 너희가 tin đều được 의롭다 xưng 하심을 công 얻지 chính về mọi 못하던 điều mà 모든 luật pháp 일에도 Môi-se 이 không 사람을 thể xưng 힘입어 công chính được. 믿는 자마다 의롭다 하심을 얻는 이것이라. 예, 이것이라. 이것도 중요하다는 거죠. Nhờ Ngài, cái này là điều quan trọng đúng không ạ? 모세의 율법, 하나님의 율법을 지켜서 의롭다 하심을 얻는 게 아니라 예수님을 힘입어서 의롭다 하심을 얻는 거다. Không phải là nhờ vào việc giữ gìn luật pháp của Môi-se, không phải nhờ vào việc giữ gìn luật pháp của Đức Chúa Trời mà được công chính, mà nhờ đấng đó anh em mới được công chính. 예, 우리가 전하고 있는 복음과 같습니다. Và cái điều này giống với lại tin lành mà chúng ta đang rao giảng ạ. 복음은 변질돼서는 안 됩니다. Nếu mà chúng ta chỉnh sửa tin lành ạ, thì không được ạ. 사도 바울께서도 혹시 내가 갈라디아교회 너희 교회 방문했을 때에 Sứ đồ Phaolô đã nói rằng ạ, khi mà tôi thăm viếng các em ở hội thánh Galati, 내가 전했던 내용이 아니라면 받아들이면 안 된다. nếu mà có cái sự truyền giảng nào ở hội thánh Galati mà không phải là cái sự truyền giảng mà tôi rao giảng ạ, thì đừng có chấp nhận cái sự rao giảng đó. 천사들이 오더라도 Cho dù là kể cả thiên sứ đến với anh em. 내가 전했던 복음이 아니라면 믿으면 안 된다. Thế nhưng nếu đó là cái sự truyền giảng mà không phải là cái sự truyền giảng tôi đã rao giảng, thì anh em đừng có tin vào điều đó. 그러니까 사도 바울께서 전하셨던 그 복음을 우리가 듣고 믿고 구원을 받았다는 것은 기적 중의 기적입니다. Cái việc mà chúng ta lắng nghe, tin vào tin lành mà sứ đồ Phaolô đã rao giảng ạ, thì đây thực sự là một kỳ tích, một phép lạ trong các phép lạ đấy ạ. 2000년이 흘렀는데요, 시간이. Thời gian đã trôi qua những 2000 năm rồi ạ. 수많은 사람들의 희생과 수고를 통해서 복음이 우리에게까지 전해졌던 거예요. Đã thông qua rất là nhiều cái sự hy sinh và vất vả của rất nhiều người mà tin lành đã đến được với chúng ta. 복음이 전해지는 곳에는 반드시 핍박과 방해가 있다고 말씀드렸습니다. Tôi đã chia sẻ là ở cái nơi mà tin lành được rao giảng ạ, thì ở nơi đó chắc chắn là sẽ có sự bắt bớ và ngăn cản ạ. 바울이 복음을 전해서 사람들이 구원을 받으니까요. 이제 시기하는 유대인들이 와서 방해를 합니다. Khi mà sứ đồ Phaolô đi rao giảng lời của Chúa và có những người nhận được sự cứu rỗi, thì lúc này ạ, những người Do Thái đã đến để ngăn cản việc này ạ. 그래서 바울은 이동을 해서 디모데가 살고 있는 루스드라라는 곳으로 가요. Vì thế là lúc này sứ đồ Phaolô đã di chuyển đến khu vực Lystra, là nơi mà 디모데고요. Timôthê đang sinh sống ở đó. 루스드라에서 어떤 일이 있었냐면요. 사도 바울이 앉아서부터 앉은뱅이였던 사람을 고쳐줍니다. Và khi mà sứ đồ Phaolô ở Lystra thì đã có việc gì xảy ra? Đó là sứ đồ Phaolô đã chữa lành bệnh cho một người mắc bệnh bại liệt từ lúc sinh ra. 앉아서부터 앉은뱅이면 동네 사람들이 다 알았을 거 아니에요. Nếu mà là một người mắc bệnh bại liệt từ lúc mới sinh ra thì tất cả những cái người ở trong khu vực đó đều biết về việc này đúng không ạ? 근데 그 사람의 몸이 건강해졌으니 동네 사람들이 다 깜짝 놀랐습니다. Thế nhưng mà khi mà cái người bị bệnh bại liệt này được khỏi bệnh và trở nên khỏe mạnh ạ, thì những cái người ở trong khu vực đó đều cảm thấy rất là kinh ngạc. 그리고 그 지역에 제우스 신당이 있었는데요. Và ở trong cái khu vực đó thì có một cái đền thờ của thần Jupiter. 그 제우스 신당 제사장이 소와 이 꽃으로 만들어진 원형, 이 월계관이 있죠, 화관, 그걸 가지고 와서 바울과 바나바를 섬기려고 했어요. Và khi đó thì thầy tế lễ của thần Jupiter đã mang con bò cùng với lại cái vòng bằng kết bằng hoa ở trên đầu ấy, mang đến định để thờ lạy sứ đồ Phaolô cùng với Barnabas. 야, 이분들은 기적을 행했으니까 하나님이 사람의 몸으로 온, 신들이 사람의 몸으로 온 분들입니다. Người ta suy nghĩ rằng cái người này là người đã chữa lành bệnh cho cái người bị bại liệt. Vậy thì những cái người này chính là Đức Chúa Trời mặc lấy hình hài của con người và đến trên thế gian này. Người ta đã nghĩ như vậy ạ. 바나바는 제우스고 바울은 헤르메스입니다. Người ta suy nghĩ rằng Barnabas chính là thần Jupiter, còn sứ đồ Phaolô chính là thần Mercury. 제우스와 헤르메스는 그리스 신화에 나오는 신들이에요. Và thần Jupiter và thần Mercury chính là những cái thần xuất hiện ở trong thần thoại Hy Lạp ạ. 그러니까 사도 바울이 깜짝 놀라서 이렇게 하지 마십시오. Và lúc này thì sứ đồ Phaolô rất là kinh ngạc và nói với những người kia là đừng có làm như vậy. 제가 복음을 전하는 것은 이런 어리석은 일을 버리고 여러분들이 하나님을 섬기기 위함입니다. Thưa mọi người, tôi truyền giảng lời của Chúa là để mọi người có thể vứt đi những cái thứ hư không này và quay trở về thờ phượng Đức Chúa Trời.
그렇게 이제 바울이 계속 복음을 전하다가 이제 돌에 맞아 의식을 잃게 되는 일도 있었습니다. Và sứ đồ Phaolô đã tiếp tục công việc truyền giao lời của Đức Chúa Trời, và trong lúc truyền giao như vậy thì sứ đồ Phaolô đã bị ném đá và gần như là bị chết. 바울이 복음 전하는 게 너무나 싫어서요. 유대인들이 돌을 던져서 바울을 죽이려고 했어요. Những người Do Thái đã vô cùng ghét sứ đồ Phaolô, vì thế nên là họ đã dùng đá để ném sứ đồ Phaolô ạ, 그런데 để muốn 바울이 giết sứ đồ Phaolô ạ. 이제 의식을 잃은 바울을 루스드라 성 밖으로 이렇게 데려왔거든요. 우리 형제 자매님들이. Và khi mà sứ đồ Phaolô bị ngất đi ạ, thì các anh chị em ạ đã đưa sứ đồ Phaolô vào trong thành Lystra ạ. 근데 바울이요, 그 루스드라 성으로 다시 들어갑니다. 바울이 루스드라 성으로 다시 들어가요. Và sứ đồ Phaolô ạ đã vào lại thành Lystra đó. 자기가 돌 맞은 곳으로 다시 들어갑니다. Sứ đồ Phaolô ạ đã đi vào lại cái thành Lystra là nơi mà sứ đồ Phaolô đã bị ném đá. 왜요? Tại sao ạ? 아직 구원받지 못한 영혼들이 있거든요. Bởi vì ở trong cái thành Lystra đó vẫn còn có những cái linh hồn chưa nhận được sự cứu rỗi. 고난이 있어도 핍박이 있어도 복음은 전해져야 되거든요. Cho dù có khổ nạn và có bắt bớ thì vẫn phải truyền giao tin lành ạ. 그리고 나서 이제 왔던 길로 이제 돌아옵니다. Và sau đó thì sứ đồ Phaolô ạ đã quay trở về theo cái con đường mà ông đã đi đến á. 여기 사도행전 14장 Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 14 á, 21절 câu 21 ạ. 복음을 그 성에서 전하여 많은 사람을 제자로 삼고 루스드라와 이고니온과 안디옥으로 돌아가서 Khi hai sứ đồ đã giao truyền tin lành trong các thành đó và môn đồ hóa nhiều người thì trở về Lystra, Iconi và Antioch. 22절 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc câu 22 ạ. 제자들의 마음을 굳게 하여 이 믿음에 거하라 권하고 또 우리가 하나님 나라에 들어가려면 많은 환난을 겪어야 할 것이라 하고. 예. 참, 진짜 사도 바울이 이렇게 말을 했을 때 많은 분들에게 격려가 되고 자극이 됐을 것 같아요. Có lẽ rằng khi mà sứ đồ Phaolô nói những cái câu này ạ, thì rất nhiều người đã được khích lệ. 지금 돌에 맞아서 의식을 잃었잖아요. 복음 전하는 것 때문에. Lúc này là lúc mà sứ đồ Phaolô ạ đã phải bị ngất đi do bị ném đá khi đi truyền giảng ạ. 그랬던 바울이 야, 우리가 하나님 나라에 들어가려면 더 많은 환난을 겪어야 되니까 우리 힘냅시다. 위로해주고 있는 거예요. Thế nhưng mà sứ đồ Phaolô đó lại còn đi khích lệ ạ, và nói rằng chúng ta phải trải qua nhiều nỗi gian lao hơn như thế này mới có thể vào được vương quốc Đức Chúa Trời. 우리 안에서도 그렇습니다. Kể cả trong chúng ta cũng như vậy ạ. 누군가 정말 고생 가운데 신앙생활을 열심히 하면요, 그 자체로도 우리에게 격려가 되고 위로가 돼요. Nếu mà có một ai đó thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ ở trong những khó khăn và khổ nạn thì chính cái điều đó cũng trở thành niềm khích lệ đối với chúng ta. 야, 저 형제님은 저 자매님은 저런 상황에서도 복음을 전하시는구나. Cái người anh em kia, cái người chị em kia dù ở trong hoàn cảnh như vậy vẫn cứ đi truyền giao tin lành. 사도 바울이 로마 감옥에 있었을 때 그 안에서도 전도를 했습니다. Sứ đồ Phaolô khi mà sứ đồ Phaolô ở trong ngục ở Roma thì ngay cả ở trong ngục như vậy, sứ đồ Phaolô cũng đã giao giảng truyền 그리고 giảng. 실제로 거기서 구원받는 역사도 있었습니다. Và trên thực tế thì ở trong đó cũng đã có công việc của sự cứu rỗi đã được xảy ra. 이 이야기를 전해들은 빌립보 교회 형제 자매님들이요, 아주 마음에 불이 일어난 거예요. Và khi mà các anh chị em ở hội thánh Philip nghe về cái câu chuyện này thì tấm lòng của các anh chị em của hội thánh Philip đã như được tiếp thêm lửa. 와, 바울이 감옥에서도 전도를 하는구나. Phaolô kể cả ở trong ngục vẫn đã cứ truyền giảng như thế vậy. 빌립보서 1장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Philip ạ. 빌립보서 1장 Đoạn 1 ạ. (12절) (13절) Câu 12, câu 13. 형제들아, 나의 당한 일이 도리어 복음의 진보가 된 줄을 너희가 알기를 원하노라. Thưa anh em, tôi muốn anh em biết rằng những điều xảy đến cho tôi thật sự giúp ích cho sự tiến triển của tin lành. 이러므로 나의 매임이 그리스도 안에서 온 시위대 안과 기타 모든 사람에게 나타났으니 Đến nỗi tất cả lính canh trong dinh tổng đốc và mọi người khác đều biết tôi vì đấng Christ mà bị xiềng xích. 나의 당한 일. 지금 사도 바울께서는 감옥에서 로마 감옥에서 이 빌립보서를 기록을 했습니다. Những việc mà tôi đã gặp phải. Sách Philip chính là cuốn sách mà sứ đồ Phaolô viết cho hội thánh Philip khi mà ông ở trong ngục tại Roma. 나는 매였지만
이 복음은 하나님 말씀은 매이지 않았습니다. Mặc dù tôi bị xiềng xích nhưng mà tin lành của Đấng Christ thì không bị xiềng xích. 예, 그래서 이 시위에 대한 이 감옥 안에 있는 사람들, 간수들, 그들도 복음을 듣고 구원을 받았습니다. Vì thế nên là cái viên cai ngục ở trong ngục ạ, cùng với lại 네, 그 간수들, 감옥 간수들이 구원을 받았습니다. những cái viên cai ngục ạ, và gia đình của của viên cai ngục đó cũng đã nhận được sự cứu rỗi rồi. 일단 이 이야기를 들으니까요, 빌립보 교회 성도들이 어떻게 됐냐면 14절 같이 읽겠습니다. Và khi mà nghe về cái câu chuyện này ạ, thì các tín hữu của hội thánh Philip đã như thế nào ạ? Chúng ta cùng xem câu 14 ạ. 형제 중 다수가 나의 매임을 인하여 주 안에서 신뢰함으로 겁없이 하나님의 말씀을 더욱 담대히 말하게 되었느니라. 사도 바울은 감옥에서도 전도하시는데 나는 이렇게 편안한 상황에서도 전도해야 되지 않겠느냐 생각을 한 거죠. Tức là họ sẽ có được cái suy nghĩ là sứ đồ Phaolô kể cả ở trong ngục mà vẫn còn truyền giảng như vậy. Vậy thì mình đang ở trong cái hoàn cảnh bình an như thế này, mình lại không đi truyền giảng hay sao? 우리 안에서도 이런 일이 많아지면 좋겠어요. Thầy cũng mong rằng trong chúng ta có nhiều những cái việc như này xảy ra thì tốt ạ. 어려움 중에 계속해서 전도하는 분들을 통해서 우리가 서로 격려를 받고 위로를 받았으면 좋겠습니다. Thầy mong rằng thông qua những cái người mà dù ở trong khó khăn vẫn đi truyền giảng thì thông qua cái việc đó chúng ta sẽ nhận được cái sự khích lệ cũng như sự an ủi ạ. 어쨌든 바울은 이제 그렇게 복음을 전하고 돌아오면서 본인이 전도했던 교회들 있잖아요. 거기서 이제 장로들을 세우고 다시 안디옥으로 돌아옵니다. Dẫu sao thì sứ đồ Phaolô đã đi truyền giảng như thế này ạ, rồi sau đó quay trở lại sau khi đi truyền giảng như này thì sứ đồ Phaolô đã quay trở lại những cái hội thánh mà mình đã truyền giảng, rồi sau đó xây dựng những cái trưởng lão ở những cái hội thánh đó, và sau khi xây dựng những trưởng lão ở trong hội thánh đó thì sứ đồ Phaolô đã quay trở về Antioch ạ. 예, 사도행전 15장 Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 15 36절입니다. câu 36 á. 여기서부터는 2차 전도 여행이에요. Bắt đầu từ cái câu 36 này là chuyến đi truyền giảng lần thứ 2 của sứ đồ Phaolô ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 수일 후에 바울이 바나바더러 말하되 우리가 주의 말씀을 전한 각 성으로 다시 가서 형제들이 어떠한가 방문하자 하니. 예, 정말 궁금했겠죠. Có lẽ là sứ đồ Phaolô đã rất là tò mò thắc mắc. 구원받은 우리 형제자매님들이 어떻게 신앙생활하고 있을지 걱정도 되고 궁금도 했을 겁니다. Có lẽ là sứ đồ Phaolô cũng đã tò mò và lo lắng rằng các anh chị em của mình, những người đã nhận được sự cứu rỗi, thực hiện đời sống đức tin như thế nào. 그래서 1차 선교 여행은 배로 이제 구부로 섬 배를 타고 바다로 갔다면요. 2차는 육로로 갑니다. Ở trong cái chuyến đi truyền giảng lần thứ nhất thì sứ đồ Phaolô đã đi thuyền đến đảo Síp ạ. Thế nhưng ở cái chuyến đi truyền giảng lần thứ 2 này thì sứ đồ Phaolô đã đi bằng đường bộ ạ. 이제 처음 갔던 곳은 아까 그 루스드라 있잖아요. 디모데우 고향. 거기서 바울은 디모데에게 같이 전도하러 가자고 이제 권유를 하고 디모데는 순종해서 따라갑니다. Tức là trong cái chuyến đi truyền giảng lần thứ 2 ạ, thì cái nơi đầu tiên mà sứ đồ Phaolô đi đến chính là Lystra, là nơi mà Timôthê sinh sống. Và khi mà đến Lystra thì sứ đồ Phaolô đã nói với Timôthê là hãy đi truyền giảng cùng với mình ạ. 2절에 16장 2절입니다. Và câu 16, đoạn 16 câu 2 ạ. 디모데는 루스드라와 이고니오에 있는 형제들에게 칭찬받는 자니. Anh em ở Lystra và Iconi đều làm chứng tốt về Timôthê. 바울이 그를 데리고 떠나고자 할세. Phaolô muốn đem Timôthê theo nên ông đã làm lễ cắt bì cho anh. 자, 바울이 디모데에게 우리 전도하러 갑시다라고 권했을 때 디모데는 어떤 마음이었을까요? Khi mà sứ đồ Phaolô khuyên Timôthê cùng đi truyền giảng với mình ạ, thì lúc này tấm lòng của Timôthê sẽ như thế nào ạ? 일단 바울을 따라가면 고생길이 훤하다는 거 압니다. 고생한다는 거 압니다. Trước tiên thì chắc chắn là Timôthê sẽ biết được rằng nếu mà mình đi theo Phaolô thì chắc chắn là sẽ vất vả. 바울이 돌을 맞았던 곳이 바로 이 루스드라예요. 디모데가 모를 리가 없습니다. Và cái nơi mà sứ đồ Phaolô đã bị ném đá chính là Lystra này ạ. Và Timôthê thì chắc chắn là biết về cái điều này, không thể không biết về cái điều này ạ. 바울이 복음 전하는 그 곳마다 유대인들이 와서 방해하는 거 그것도 압니다. Và
có lẽ là Timôthê cũng biết rằng mỗi nơi mà sứ đồ Phaolô đi truyền giảng thì đều có người Do Thái đến để ngăn cản. 그리고 바울이 결혼을 했어요, 안 했어요? Và sứ đồ Phaolô đã kết hôn hay là chưa kết hôn ạ? 안 했어요. Đã không kết hôn ạ. 바울이 안정된 직장이 있습니까, 없습니까? Sứ đồ Phaolô có công việc ổn định hay là không có? 없습니다. Không có. 그냥 장막 짓는 그런 일을 했어요. Sứ đồ Phaolô đã làm cái công việc đó là may lều trại ạ. 그러니까 바울을 보면 결국 디모데가 봤을 때 바울을 따라가면 나의 미래가 결국 바울이잖아요. Và cái việc mà Timôthê đi theo Phaolô kết cục ạ, Timôthê sẽ có cái tương lai giống như là Phaolô đúng không ạ? 고생길이 훤한데요. Chỉ là sẽ đi theo cái con đường mà chỉ có sự vất vả khổ nạn mà thôi. 근데 디모데는 그 바울의 부르심에 응답을 해서 전도하는 일에 참여합니다. Thế nhưng mà Timôthê đã ứng đáp cái lời kêu gọi của sứ đồ Phaolô và đã cùng tham gia vào công việc truyền giảng với sứ đồ Phaolô ạ. 더 귀한 것을 아는 거예요. Bởi vì Timôthê biết được là có cái thứ quý giá hơn. 뭐가 더 중요한지 아는 겁니다. Và Timôthê cũng biết được rằng điều gì là điều quan trọng hơn. 디모데는요, 영원한 상급을 받고 하나님의 뜻을 받습니다. 디모데는 영원한 상급을 봤어요. 보았어요. Timôthê đã nhìn thấy được cái phần thưởng đời đời mà Đức Chúa Trời ban cho. 하나님의 뜻을 보았습니다. Và Timôthê cũng đã nhìn thấy được cái ý muốn của Đức Chúa Trời. 이제 그러고 그 인근 지역에서 바울이 전도를 하는데요. 성령님이 막으시는 거예요. Và lúc này thì sứ đồ Phaolô đang định truyền giảng ở cái khu vực lân cận ạ. Thế nhưng mà Đức Thánh Linh đã ngăn cản cái việc đó. 밤에 환상 중에 마게도냐 사람 한 사람이 나타나서 바울에게 말합니다. Vào ban đêm thì trong một khải tượng đã có một người Macedonia đến và nói với sứ đồ Phaolô. 이리로 와서 우리를 도와줘라. Người đó nói rằng hãy đi đến và giúp đỡ cho chúng tôi. 분명히 옷차림과 생김새가 뭔가 달랐을 거예요. Có lẽ rằng cái quần áo và cái khuôn mặt của cái người Macedonia đó nó cũng có một cái điều gì khác với những người khác. 마게도냐는 유럽입니다. Bởi vì Macedonia là cái khu vực nằm ở châu Âu ạ. 근데 그 환상 중에 바울이 이게 하나님의 뜻이구나라고 인정을 하고요. 방향을 바꿔서 유럽으로 이제 전도하러 갑니다. Thế nhưng mà trong một khải tượng thì đã ấn chứng cho sứ đồ Phaolô biết rằng đây chính là ý muốn của Đức Chúa Trời. Vì thế nên là sứ đồ Phaolô đã thay đổi cái hướng đi của mình và chuyển đi sang khu vực châu Âu ạ. 사도행전 16장 9절입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 16 9절 câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 밤에 환상이 바울에게 보이니 마게도냐 사람 하나가 서서 그에게 청하여 가로되 마게도냐로 건너와서 우리를 도우라 하거늘. 우리를 도우라. Xin ông qua Macedonia cứu giúp chúng tôi. 여러분, 진정한 도움이 무엇일까요? Thưa mọi người ạ, cái sự giúp đỡ thực sự đó là gì ạ? 진짜 도움이 무엇일까요? Cái sự giúp đỡ thực sự đó là gì ạ? 복음을 전해서 그들의 영생을 얻도록 하는 겁니다. Đó chính là truyền giao tin lành và giúp đỡ cho người ta nhận được sự sống đời đời ạ. 복음을 전해서 그들이 하나님의 자녀가 되게 도와주는 겁니다. Đó là việc truyền giao tin lành và giúp đỡ cho người ta trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 그게 진짜 도움입니다. Đó chính là sự giúp đỡ thực sự đấy ạ. 우리 그리스도인들이 할 수 있는 최고의 도움입니다. Đó chính là cái sự giúp đỡ thực sự và cái sự giúp đỡ cao quý nhất mà những cơ đốc nhân là chúng ta có thể làm được ạ. 복음을 믿고 구원을 받으면 하나님의 자녀가 되고 영생을 얻습니다. Nếu mà lắng nghe tin lành, nhận được sự cứu rỗi thì có thể nhận được sự sống đời đời và trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 진정한 평안을 누립니다. Và có thể nhận được cái sự bình an thực sự. 우리를 도우라. Xin hãy giúp chúng tôi. 진짜 도와주는 게 뭐냐면요. 복음을 전하는 거예요. Cái sự giúp đỡ thực sự ở đây là gì ạ? Đó chính là truyền giao tin lành nhé. 그래서 이제 마게도니아 지역으로 갔습니다. 바울이 첫 번째로 도착한 곳이 바로 빌립보예요. Vì thế nên là sứ đồ Phaolô đã đi đến khu vực Macedonia và cái điểm đầu tiên mà sứ đồ Phaolô đến đó chính là Philip ạ. 빌립보 지역에는 우리가 아까 살펴봤던 유대인들의 회당이 없었습니다. Và lúc nãy thì chúng ta cũng đã xem qua về khu vực Philip thì ở khu vực Philip này ạ thì không có nhà hội ạ. 그래서 이제 기도할 곳이 있나 하고 사도 바울이 이렇게 가다가 루디아라고 하는 여인을 만나요. Và khi mà sứ đồ Phaolô tìm cái nơi để cầu nguyện thì trong lúc mà ông đang đi tìm thì ông đã gặp một người tên là Lydia. 그래서 그 루디아가 복음을 듣고 구원을 받습니다. Và Lydia đã lắng nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi. 그리고 나서 이제 바울에게 이상한 일이 생겼는데요. Và sau đó thì đã có một việc kỳ lạ xảy ra với sứ đồ Phaolô ạ. 귀신 들린 여자가 계속해서 바울을 쫓아다니는 거예요. Có một người phụ nữ
người 귀신 들린 여자. có một người phụ nữ bị mà quỷ nhập ạ, đã cứ đi theo sứ đồ Phaolô ạ. 이 사람은 지극히 높은 하나님의 종입니다. Người này đã nói rằng ạ, đây chính là những người này là đầy tớ của Đức Chúa Trời Chí Cao, giao truyền cho các ngươi đạo cứu rỗi. 여러분들에게 구원을 전하는 사람들입니다. Thưa mọi người, đây là người truyền giao sự cứu rỗi đến cho mọi người đấy. 자, 그런데 메시지가 중요하지만 메신저는 더 중요하잖아요. 그러니까 말하는 내용도 중요하지만 그 누가 말하느냐가 중요하잖아요. Cái nội dung ạ thì cũng rất là quan trọng, nhưng mà cái người nói ra cái nội dung đó thì còn quan trọng hơn, đúng không ạ? 결국 바울이 그 여자에게서 귀신을 쫓아내줍니다. Kết cục ạ thì sứ đồ Phaolô đã đuổi quỷ khỏi người phụ nữ này. 근데 그 여자는 이제 점치는, 그러니까 귀신이 들렸기 때문에 점을 칠 수 있어서 주인들에게 돈을 많이 벌어주는 여자였어요. Và cái người phụ nữ này là cái người phụ nữ bị ma nhập vào ạ, nên là người này có thể xem bói được, và bởi vì xem bói được nên là đã có thể kiếm được rất là nhiều tiền cho chủ của mình. 귀신들이 사람의 과거를 압니다. Ma quỷ ạ thì nó biết quá khứ của con người ạ. 그러니까 갑자기 손자를 통해서 할머니의 목소리를 내기도 하고요. Ví dụ như nó là làm cho giọng của bà có thể phát ra thông qua đứa cháu. 가족들만 알 수 있는 그 비밀스러운 일을 말을 해주기도 합니다. Hay là nó có thể nói ra được những cái bí mật mà chỉ có trong gia đình biết với nhau thôi. 귀신이니까요. Bởi vì nó là ma quỷ ạ. 근데 이제 바울이 그 여자에게서 귀신을 쫓아내니까 더 이상 점을 칠 수가 없는 거예요. Thế nhưng khi mà sứ đồ Phaolô đuổi quỷ khỏi người phụ nữ này thì lúc này người phụ nữ này sẽ không còn xem bói thêm được nữa. 주인들이 화가 났습니다. 돈을 이제 못 버니까. Và lúc này thì các chủ nhân của người phụ nữ này đã rất là tức giận, bởi vì từ bây giờ không kiếm thêm được tiền nữa. 그래서 그들이 바울을 고소했고 바울은 매를 많이 맞고 감옥에 갔어요. Vì thế những cái người đó đã tố cáo sứ đồ Phaolô, và sứ đồ Phaolô đã bị đánh rất là nhiều và bị giam vào ngục. 사도행전 16장 Công vụ các sứ đồ đoạn 16 á, 23절입니다. câu 23, 23절 24절. câu 23 24 ạ. 그가 이러한 영을 받아 저희를 깊은 옥에 가두고 그 발을 죄송합니다. 23절. 많이 친 후에 옥에 가두고 간수에게 분부하여 든든히 지키라 하니 Sau khi đánh đòn, họ tống giam hai ông và dặn viên cai ngục phải canh giữ nghiêm ngặt. 그가 이러한 영을 받아 저희를 깊은 옥에 가두고 그 발을 착고에 든든히 채웠더니 Được lệnh ấy, viên cai ngục giam hai ông vào ngục tối và cùm chân lại. 25절 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc câu 25 ạ. 밤중쯤 되어 바울과 신라가 기도하고 하나님을 찬미하며 죄수들이 듣거라. 매를 많이 맞고 감옥에 갔던 두 사람이 기도하고 하나님을 찬양했습니다. Hai người là những người đã bị đánh rất là nhiều và bị giam vào ngục ạ. Thế nhưng vào ban đêm đã cầu nguyện và ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 참 대단해요. Thật sự rất là vĩ đại, đúng không ạ? 하나님을 원망하지 않았습니다. Không hề oán giận Đức Chúa Trời ạ. 오히려 하나님께 찬양을 드렸습니다. Trái lại còn ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 그때 지진이 나요. Và lúc đó thì đã có một trận động đất xảy ra. 그러면서 감옥 문들이 다 열린 거예요. Và các cửa của nhà ngục đã mở ra hết ạ. 그걸 보고 그 빌립보 감옥의 간수가 자살을 하려고 합니다. Và khi mà nhìn vào điều đó thì viên cai ngục của cái nhà ngục tại Philip này đã định tự sát ạ. 왜냐하면 죄인들이 이제 도망을 가면 그 형벌을 자기가 받아야 되거든요. Bởi vì cửa ngục mở ra thì các tù nhân đều chạy trốn hết, thì cái hình phạt thì viên cai ngục này sẽ phải chịu cái hình phạt ạ. 그때 바울이 그 빌립보 감옥 간수를 저지합니다. 우리가 여기 있습니다. Lúc này sứ đồ Phaolô đã nói với viên cai ngục ạ, chúng tôi đang ở đây. 또 뭔가 다르죠, 바울은? Sứ đồ Phaolô khác với những cái người khác, đúng không ạ? 도망간 게 아니라요. Không phải là sứ đồ Phaolô chạy trốn đi, 자기 위치를 지켰습니다. mà sứ đồ Phaolô đã giữ vị trí của mình ạ. 그 일을 계기로 그 빌립보 감옥의 간수가 구원을 받고 가족들도 구원을 받아요. Và thông qua cái việc đó thì viên cai ngục của cái nhà ngục tại Philip cùng gia đình của ông đã nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 바울에게 어려움이 있었습니다. 감옥에 갔습니다. Đã có những cái khó khăn đối với sứ đồ Phaolô ạ. 근데 그 고난을 통해서 또 복음이 전해졌어요. Thế nhưng mà thông qua những cái khổ nạn đó thì sứ đồ Phaolô đã truyền giao tin lành ạ. 그리고 빌립보 지역에 있던 바울이 이제 또 데살로니가로 갑니다. Và sứ đồ Phaolô ạ, sau khi ở khu vực Philip đã chuyển sang Thessalonica. 데살로니가 지역에서는 새 안식일, 그러니까 세 번의 안식일, 3주가 걸렸겠죠. 그 세 번의 안식일에 또 하나님 말씀을 전해요. 회당에서. Khi mà ở Thessalonica thì sứ đồ Phaolô đã giao giảng
lời của Chúa trong 3 ngày sa-bát, tức là trong 3 tuần ạ. 그리고 또 방해가 있으니까요. 베레아 지역으로 갑니다. Và khi mà ở khi mà ở đây ạ, thì đã có những cái sự ngăn cản. Vì thế nên là sứ đồ Phaolô đã chuyển sang khu vực 베레아. Pere ạ. 그래서 이제 그 말씀이 있는 거예요. 베레아에 있는 사람들은 데살로니가 사람들보다 더 신사적이어서. 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng tìm ạ. 17장 11절, 사도행전 17장 11절입니다. Đoạn 17 câu 11 ạ. 같이 Chúng 읽겠습니다. ta cùng đọc ạ. 베레아 những người Do 사람은 Thái ở đây có 데살로니가 tinh thần 있는 cởi mở 사람보다 hơn những 더 người ở 신사적이어서 Thessalonica. 간절한 마음으로 말씀을 nhiệt thành tiếp 받고 nhận đạo, ngày 이것이 nào cũng 그러한가 nghiên cứu 하여 kinh thánh để xem xét lời giảng có 성경을 đúng không. 상고함으로. 예. 일단 간절한 마음이었어요. 베레아 사람들은. Những người ở Pere ạ, đã có cái tấm lòng khao khát ạ. 하나님 앞에서 마음이 겸손했어요. Họ đã có cái tấm lòng khiêm tốn trước Đức Chúa Trời ạ. 그리고 말씀을 그냥 들었을 뿐만 아니라 말씀에 대해서 생각하고 또 생각을 했습니다. Và họ không chỉ cứ lắng nghe lời của Đức Chúa Trời đâu ạ, mà họ đã suy nghĩ về lời của Đức Chúa Trời. 그 결과 거기 믿는 사람들이 많았어요. Và kết quả thì đã có rất là nhiều người tin vào Đức Chúa Trời ở cái khu vực đó. 여러분 우리가 바른 믿음을 가지려면요. Thưa mọi người ạ, để cho chúng ta có thể mang theo được cái đức tin đúng đắn á, 겸손한 마음으로 말씀을 듣고요. thì chúng ta phải lắng nghe lời của Đức Chúa Trời với cái tấm lòng khiêm tốn á. 그 말씀에 대해서 사실인지 아닌지 깊이 생각을 해봐야 됩니다. Và chúng ta cần phải suy nghĩ một cách sâu sắc xem là những cái lời đó là sự thật hay là không. 말씀 잘 들으셔야 돼요. Chúng ta phải lắng nghe lời của Đức Chúa Trời thật tốt ạ. 그리고 이제 베레아에 있다가 그 다음에는 아테네로 갑니다. 성경에 아덴이라고 나왔어요. Và sau khi ở Bere thì sứ đồ Phaolô đã chuyển sang khu vực gọi là Athens ạ. 16절에 Ở trong câu 16 á, 같이 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 바울이 Bây giờ Phaolô đang 아덴에서 đợi Sila 저희를 và Timôthê đặt 기다리다가 thành 온 Athens. 성에 Ông tức giận 우상이 vì thấy 가득한 thành phố 것을 đầy dẫy 보고 những hình tượng. 마음에 분하여. 저는 이 말씀을 통해서 두 가지를 좀 묵상이 되었는데요. Khi mà đọc cái lời này ạ, thì thầy đã suy nghĩ về hai điều ạ. 바울이 아덴에서 이제 동역자들을 기다리다가 온 성에 우상이 가득함을 보고 기다리고 있는 도중에 이 사람이 뭘 하고 있었을까? 여기 기다리다가 Phaolô thì đang đợi ạ. Sila và Timôthê thì trong lúc mà đang đợi Sila và Timôthê thì ông thấy thành Athens có đầy dẫy những hình tượng ạ. 자, 우리도 누군가를 기다려야 할 때가 있습니다. 약속 시간에. Cũng có lúc chúng ta phải chờ đợi một ai đó trong cái thời gian mà đã hẹn đúng ạ. 시간이 조금 남아서. Trong khi mà cái thời gian còn lại ạ. 그 기다리는 시간에 우리는 무엇을 하는가? Vậy thì trong cái thời gian còn lại khi mà mình đang đợi những người kia thì mình sẽ làm gì ạ? 바울은 뭘 봤냐면 또 우상이 가득한 걸 봤어요. Phaolô đã nhìn thấy điều gì khi mà ông đang đợi ạ? Ông đã nhìn thấy cái khu vực này đầy dẫy những hình tượng ạ. 그러니까 하나님을 바르게 섬기는 사람들이 있는지 없는지 본 거죠. Tức là ông đang quan sát xem là ở cái khu vực này có những cái người thờ phượng Đức Chúa Trời một cách đúng đắn hay là không. 그리고 그 우상이 가득한 걸 보고 바울은 마음이 분했습니다. Và khi mà nhìn thấy khu vực này đầy dẫy những hình tượng thì tấm lòng của Phaolô đã tức giận ạ. 무엇 때문에 화를 내는지 보면 그 사람이 어떤 사람인지 알 수 있습니다. Nếu mà chúng ta nhìn vào việc người đó nổi giận vì cái điều gì thì chúng ta có thể biết được rằng người đó là người như thế nào. 어디서 화를 내느냐? Người đó nổi giận vì cái điều gì ạ? 사도 바울은 우상이 가득한 걸 보고 화가 났어요. Sứ đồ Phaolô ạ, khi mà nhìn thấy thành phố đầy dẫy những hình tượng ạ, thì sứ đồ Phaolô đã nổi giận ạ. 그러니까 이 마음에 하나님에 대한 사랑, 그 복음에 대한 열정이 가득 찼었던 거예요. Tức là cái tấm lòng yêu thương Đức Chúa Trời cùng cái tấm lòng muốn truyền giảng tin lành, muốn truyền giảng lời của Đức Chúa Trời đầy dẫy ở trong tấm lòng của sứ đồ Phaolô. 아니 아덴 사람들이 살아계신 하나님을 섬겨야 되는데 우상을 섬기고 있으니까 화가 나는 거예요. Đáng nghĩa là những người ở Athens phải thờ phượng Đức Chúa Trời nhưng mà họ lại đi thờ phượng thần tượng, nên là sứ đồ Phaolô cảm thấy rất là tức giận. 사단에게 화가 났을 거고요. Sứ đồ Phaolô cũng nổi giận với lại ma quỷ nữa. 네, 사단에게. 정말 안타까워했습니다. Và cũng cảm thấy đáng tiếc cho những người đó. 네, 나는 무엇에 분해하고 있는가? Cái việc mà mình đang cáu giận, đang nổi giận về cái điều gì? 내가 마음이 힘들 때 무엇 때문에 힘들어하고 있는가? Hay là khi mà mình cảm thấy mệt mỏi thì mình đang mệt mỏi vì cái điều gì? 그걸 생각해 보면 내가
어디에 마음을 크게 두고 있는지 알 수 있습니다. Nếu mà chúng ta suy nghĩ về cái điều đó thì chúng ta có thể biết được rằng tấm lòng của mình đang đặt để nhiều về cái điều gì. 자, 여기서 아덴에서 또 담대하게 하나님 말씀을 선포했습니다. Và khi mà sứ đồ Phaolô ở Athens thì ông cũng đã truyền giảng lời của Chúa một cách dạn dĩ. 그리고 이제 그 반응이 바로 32절, 33절이에요. Và phản ứng của những người ở đó được biểu hiện ở trong câu 32 và câu 33. 자, 32절에 Câu 32 ạ. 저희가 죽은 자의 부활을 듣고 혹은 기롱도 하고 혹은 이 일에 대하여 내 말을 다시 듣겠다 하니 Khi nghe nói về sự sống lại từ cõi chết, một số người chế giễu nhưng một số khác lại nói, chúng tôi muốn nghe ông nói chuyện này một lần nữa. 34절에 몇 사람이 그를 친하여 믿으니 Câu 33 ạ. Câu 33. 네. 34절에 Câu 34 ạ. Nhưng có mấy người đi theo ông và tin nhận Chúa. 말씀을 전했을 때 나타나는 반응은 바로 이 세 가지입니다. Và khi mà truyền giao lời của Chúa thì sẽ có 3 phản ứng xảy ra. 첫 번째는 기롱, 에이 말도 안 돼, 조롱하고 안 듣는 경우가 있고요. Đầu tiên là chế giễu ạ. Có những cái trường hợp chế giễu và nghĩ là ôi không phải như vậy. 두 번째는 다음에 다시 듣겠습니다 하는 사람이 있고요. Cái phản ứng thứ hai ạ, đó là có những người sẽ nói là lần sau tôi sẽ nghe. 세 번째는 믿는 사람이 있습니다. Và cái phản ứng thứ ba đó là tin ạ. 그러니까 조롱하고 기롱하는 사람들을 의식해서 말씀을 전하지 않는다는 것은 어리석은 겁니다. Cái việc mà cứ để ý đến cái việc mà người ta chế giễu như thế rồi không truyền giao lời của Chúa thì đó chính là sự dại dột đấy ạ. 왜냐하면 조롱하고 다시 듣겠다고 하는 사람은 어디든지 있어요. Bởi vì những cái người chế giễu rồi nói là lần sau tôi sẽ nghe thì những người đó ở đâu cũng sẽ có. 그것 때문에 낭망할 필요가 없다는 겁니다. Tức là chúng ta không cần phải thất vọng chán nản vì những cái người đó. 왜냐하면 말씀을 전했을 때 믿는 사람도 있을 거거든요. Bởi vì khi mà chúng ta truyền giao tin lành của Chúa thì chắc chắn là sẽ có những người tin nữa. 아덴에서 전도했던 바울은 이제 고린도 지역으로 이동을 합니다. Sứ đồ Phaolô sau khi mà truyền giảng ở Athens thì ông đã chuyển sang khu vực là Corinto. 이 고린도 지역에서는 그 동역자들인 브리스가 아굴라 부부를 만나게 돼요. Và khi mà truyền giảng ở Corinto thì ông đã gặp những cái người đồng hành cùng với mình, đó chính là Pheresin và Aquila. 사도 바울을 위해서 목이라도 아끼지 않았던 부부입니다. Đây chính là cặp vợ chồng mà không hề tiếc mạng sống của mình vì sứ đồ Phaolô. 사도 바울 개인을 위해서 그런 게 아니고요. 사도 바울 개인을 위해서가 아니라 사도 바울이 전했던 복음이 너무 귀했기 때문에 Không phải là chỉ vì cá nhân của sứ đồ Phaolô đâu ạ, mà bởi vì cái tin lành mà sứ đồ Phaolô đang truyền giảng rất là quý giá nên hai vợ chồng này mới như vậy ạ. 복음과 함께하는 사도 바울을 위해서라면 목이라도 아끼지 않았던 부부였어요. Là hai vợ chồng không hề tiếc mạng sống của mình để có thể đi truyền giảng cùng với sứ đồ Phaolô ạ. 네, 이런 부부들, 이런 가정들이 교회 안에 많아지면요, 정말 복음은 더욱 활발히 전해집니다. Nếu mà có những cái cặp vợ chồng quý giá như thế này ạ, thì tin lành chắc chắn sẽ được truyền giao một cách hoạt bát ạ. 복음을 위해서는 Vì tin lành ạ, 내가 아무것도 아끼지 않겠다. mình không hề tiếc một cái điều gì cả. 그래서 이제 고린도 지역에서 이제 이 고린도 지역이 2차 선교 여행의 마지막 지역이에요. Và Corinto chính là cái khu vực cuối cùng trong chuyến đi truyền giảng lần thứ hai của sứ đồ Phaolô ạ. 그리고 이제 3차 전도 여행이 시작이 되는데요. Và chuyến đi truyền giảng lần thứ ba đã được bắt đầu ạ. 사도행전 18장 23절입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 18 23절. câu 23. 얼마 있다가 떠나 갈라디아와 부르기아 땅을 차례로 다니며 모든 제자들을 굳게 하니라. Sau khi ở đó ít lâu, ông lên đường lần lượt đi khắp Galati và Phrygia làm cho tất cả môn đồ được vững mạnh. 3차 선교 여행에서는요. 이제 처음에 알아야 할 곳이 에베소입니다. Và cái khu vực đầu tiên trong chuyến đi truyền giảng lần thứ ba của sứ đồ Phaolô đó chính là Epheso ạ. 이 에베소에서 총 3년간의 시간을 사도 바울이 보냅니다. Sứ đồ Phaolô đã ở Epheso trong vòng 3 năm ạ. 특히 이제 에베소 하면 두란노 소원이라는 곳에서 바울이 복음을 전했어요. Và đặc biệt ạ, sứ đồ Phaolô đã truyền giảng tin lành của Chúa ở một khu vực gọi là 두란노 소원. thành Troas. 네. 자, 그런데 이제 여기서 좀 우리가 봐야 될 것은 19장 18절입니다. Và có một điều chúng ta cần xem ở đây đó chính là trong câu 18 và câu 19 ạ. 믿은 사람들이 많이 와서 자복하여 행한 일을 고하며. Nhiều người đã tin đến xưng tội và tỏ thật các việc họ đã làm. 19절 같이 읽겠습니다. Câu 19 chúng ta cùng đọc ạ.
Có 또 một số 마술을 người trước kia 행하던 hành nghề 많은 phù thủy 사람이 đem 그 sách vở 책을 của họ 모아가지고 đốt trước mặt 와서 mọi người. 모든 사람 Với các tính 앞에서 trị giá các 불사르니 sách đó lên đến 그 50.000 책값을 tiếng bạc. 계산한즉 은 5만이나 되었더라. 은 5만은요, 진짜 큰 돈이에요. 50.000 miếng bạc ạ, thực sự là một cái khoản tiền rất là lớn đó. 수십억 원 됩니다. Nó sẽ lên đến mấy chục tỷ luôn đấy ạ. 자, 그런데 하나님을 믿은 사람들이 자기가 가지고 있던 마술책을 다 불태웠어요. Những cái người tin vào Đức Chúa Trời ạ đã đem những cái quyển sách ma thuật trước đây của mình đem đi đốt hết ạ. 왜요? Tại sao ạ? 마술은 속임수잖아요. Bởi vì ma thuật ạ chính là cái trò lừa đảo ạ. 그러니까 내가 구원을 받았기 때문에 더 이상 속임수로 돈을 벌 수 없다라는 겁니다. Điều này mang ý nghĩa là họ nghĩ rằng bây giờ mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì bây giờ mình không thể nào làm những cái công việc lừa đảo thêm được nữa. 가치관이 바뀐 거예요. Tức là giá trị quan của người ta được thay đổi á, 삶이 변화된 거예요. đời sống được thay đổi á. 구원을 받으면요, Nếu mà nhận được sự cứu rỗi á, 다른 가치관이 생깁니다. sẽ mang theo được cái giá trị quan đúng đắn á, 선한 양심이 생겨요. sẽ có cái sẽ nảy sinh cái lương tâm, lương thiện á. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Vậy bất cứ ai ở trong Đấng Christ, người ấy là tạo vật mới. 행함이 없는 믿음은 죽은 것이니라. Đức tin không có hành động á, là đức tin chết. 그 아프리카에 구원을 받은 목사님의 얘기를 들은 적이 있습니다. Đã có lần thầy được nghe về một câu chuyện thầy đã được nghe câu chuyện về một mục sư ở châu Phi đã nhận được sự cứu rỗi á. 이 목사님이 목사님들 중에서도 굉장히 서열이 높은 분이었어요. Mục sư này là một cái mục sư có vị trí rất là cao ở trong số các mục sư. 그런데 목사님이 구원을 받고 간증을 하는데요, 울면서 간증합니다. Thế nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi thì vị mục sư này đã vừa khóc vừa làm chứng á. 제가 구원받기 전에 너무나 잘못 가르쳤습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì tôi đã dạy dỗ một cách sai lầm ạ. 제가 가르쳤던 사람들 죽어서 지옥 간 걸 생각해 보니까 너무나 미안하고 Tôi cảm 하나님께 thấy 죄송합니다. rất là có lỗi với những cái người mà vì tôi dạy sai lầm mà những người đó đã phải trở về địa ngục, và tôi cũng cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Trời nữa. 울면서 간증해요. Vị mục sư này đã vừa khóc vừa làm chứng á. 그리고 그 목사직에 있으면 안정적인 수입이 있고 사람들에게 높임을 받을 수도 있는데 그걸 다 버렸습니다. Và khi mà mục sư này ở cái vị trí cao ạ thì sẽ có được một cái thu nhập ổn định và được người khác tôn trọng nữa, nhưng mà mục sư này đã từ bỏ cái vị trí đó. 그리고 그냥 일용직 하루 벌어서 하루 버는 그 일을 하고 있어요. Và mục sư đó đã làm cái công việc đó là làm công ăn lương theo ngày ạ. 진짜 구원을 받은 것이죠. Vị mục sư này đã thực sự nhận được sự cứu rỗi đúng ạ. 분명히 구원받기 전과 후는 변화된 삶이 있습니다. Chắc chắn rằng có cái đời sống thay đổi so với trước khi nhận được sự cứu rỗi và sau khi nhận được sự cứu rỗi. 마술사였던 사람들에게 마술책은 사실 전부예요. Đối với những cái người hành nghề ma thuật này thì cái quyển sách ma thuật là toàn bộ của người ta, toàn bộ tài sản của người ta. 나를 위한 것뿐만 아니라 우리 가족을 위한 생계가 거기 있습니다. Cái đó không chỉ là kế sinh nhai của bản thân mà còn là kế sinh nhai của cả gia đình nữa. 근데 그걸 다 내려놨어요. Thế nhưng mà những người này đã từ bỏ những cái đó, 버렸어요. đã vứt hết đi. 에베소 지역에서 있었던 일입니다. Đây chính là những việc đã xảy ra ở khu vực Epheso ạ. 그리고 그 다음 내용들은 성경을 통해서 한번 읽어보시길 바랍니다. Và những cái nội dung còn lại thì thầy mong rằng mọi người sẽ đọc thông qua Kinh Thánh á. 그래서 3차 전도 여행은 사도행전 21장 17절에서 끝납니다. Chuyến đi truyền giảng lần thứ 3 đã kết thúc ở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 21 câu 17. 그래서 간단하게 말씀드렸고요. 이제 좀 교훈에 대해서 같이 살펴보겠습니다. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đón nhận bài học thông qua những cái việc này ạ. 여러분, 복음이 전해질 때에는 반드시 고난이 있습니다. Thưa mọi người, khi mà chúng ta đi truyền giao tin lành thì chắc chắn là sẽ có những khổ nạn xảy ra. 1차 선교 여행 때 바울이 총독 바울에게 복음을 전했을 때 방해가 있었습니다. Trong chuyến đi truyền giảng lần thứ nhất khi mà sứ đồ Phaolô truyền giảng cho tổng đốc Siphus thì khi mà ông truyền giảng thì đã có những cái ngăn cản xảy ra. 바울이 복음을 전했던 곳마다 이를 방해하는 유대인들이 와서 핍박하고 방해를 했어요. Mỗi cái nơi mà sứ đồ Phaolô đi truyền giảng thì dân Do Thái đã đến ngăn cản và bắt bớ ông. 실제로 사도 바울은 돌에 맞아 의식을 완전히 잃었습니다. Trên thực tế sứ đồ Phaolô còn bị ném đá cho đến ngất.
왜 복음을 전할 때 고난과 핍박이 있을까요? Tại sao ạ? Khi mà đi truyền giảng ạ thì có những cái bắt bớ và khổ nạn xảy ra. 실제로 마귀가 있기 때문입니다. Bởi vì có ma quỷ, trên thực tế có ma quỷ nên mới như vậy ạ. 지금은요, 전쟁 중이에요. Bây giờ là đang ở trong cuộc chiến đấy ạ. 눈에 보이지 않는 치열한 전쟁 중입니다. Chúng ta đang ở trong một cuộc chiến khốc liệt mà mắt chúng ta không nhìn thấy được. 하나님의 자녀들과 마귀의 일꾼들이 한 영혼을 두고 전쟁 중입니다. Đây là cuộc chiến giữa con cái của ma quỷ và giữa con cái của Đức Chúa Trời và đầy tớ của ma quỷ đang chiến đấu với nhau để có thể giành được một linh hồn ạ. 하나님과 하나님의 자녀들은 어떻게든 복음을 전해서 이 영혼이 천국에 가도록 돕습니다. Con cái của Đức Chúa Trời thì tìm mọi cách để có thể truyền giao tin lành và đưa một linh hồn đi lên thiên đàng ạ. 마귀와 마귀의 일꾼들은요, 어떻게든 그걸 막아서 한 영혼이 지옥에 가도록 그 일을 하고 있어요. Còn ma quỷ và đầy tớ của ma quỷ thì nó tìm đủ mọi cách để có thể đưa một linh hồn xuống địa ngục ạ. 그러니까 방해가 있는 겁니다. Vì thế nên là mới có những cái sự ngăn cản khi đi truyền giảng đấy ạ. 그리스도의 입장에서는 이게 고난이죠. Và ở lập trường của Cơ Đốc nhân thì những cái điều này chính là khổ nạn ạ. 그런데 복음이 전해지는 곳에는요, 반드시 고난이 있는 겁니다. Thế nhưng ở cái nơi mà đi giao giảng, truyền giảng lời của Chúa, truyền giảng tin lành thì chắc chắn sẽ có những cái khổ nạn xảy ra. 데살로니가전서 2장 Chúng ta cùng mở sách Tê-sô-la-ni-ca nhất đoạn 2 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. Tê-sa-lô-ni-ca nhất đoạn 2 câu 2 ạ. 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc ạ. 너희 아는 바와 같이 우리가 먼저 빌립보에서 고난과 능욕을 당하였으나 우리 하나님을 힘입어 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. 많은 싸움 중에 하나님의 복음을 너희에게 말하였노라. Chúng tôi vẫn mạnh dạn trong Đức Chúa Trời để truyền giao cho anh em tin lành của Đức Chúa Trời giữa nhiều chống đối. 사도 바울이 빌립보에서 복음을 전했을 때 그때도 핍박이 있었습니다. Khi mà sứ đồ Phaolô truyền giao tin lành ở Philip thì ở đó cũng đã có nhiều sự bắt bớ. 그 핍박 때문에 그만뒀다면요, Nếu mà bởi vì cái sự bắt bớ đó mà sứ đồ Phaolô ngừng cái công việc truyền giảng 이 데살로니가 지역에서는 복음이 전해지지 않았을 거예요. thì có lẽ rằng tin lành đã không được truyền giao đến khu vực Thessalonica. 많은 싸움 중에 Ở trong giữa nhiều sự chống đối 사도 바울에게도 그 육신과의 싸움이 있었을 거예요. có lẽ rằng chắc chắn rằng sứ đồ Phaolô cũng đã có cái sự chiến đấu với chính thể xác của mình. 우리는 고난을 싫어합니다. Chúng ta thì ghét khổ nạn 핍박을 싫어합니다. chúng ta cũng ghét sự bắt bớ. 근데 복음을 전하면 고난과 핍박이 있습니다. Thế nhưng mà chắc chắn là sẽ có cái sự bắt bớ và khổ nạn ở nơi truyền giao tin lành. 바울이 그걸 누구보다 잘 압니다. Sứ đồ Phaolô thì biết về điều này rõ hơn bất cứ ai khác. 그런데 그 육신을 누르고 복음을 전했습니다. Vì thế nên là sứ đồ Phaolô đã đè nén cái thể xác của mình để đi truyền giao tin lành. 그 싸움을 하지 않았다면 복음은 전해지지 않았을 거예요. Nếu mà không có cái sự chiến đấu đó thì tin lành đã không được đi truyền giảng. 우리에게도 이런 싸움이 있습니다. Cũng đối với chúng ta thì cũng có những cái cuộc chiến như thế này. 그렇죠? Đúng ạ. 첫 번째는 두려움이에요. Trước tiên là sự sợ hãi. 내가 복음을 전했을 때 거절당할까 봐. Chúng ta sợ hãi rằng là mình sẽ bị từ chối khi mà mình đi truyền giảng. 내가 복음을 전했을 때 저 사람에게 핍박을 당할까 봐. Hay là mình sợ hãi rằng khi mà mình đi truyền giảng cho người đó thì mình sẽ phải chịu cái sự bắt bớ từ người đó. 근데 우리는 기억해야 됩니다. Thế nhưng có điều mà chúng ta cần phải ghi nhớ 복음을 전할 때는 반드시 고난이 있어요. khi mà chúng ta truyền giao tin lành chắc chắn sẽ có khổ nạn. 마태복음 10장은 예수님께서 제자들을 부르시고 전도하라고 보내실 때 하셨던 말씀입니다. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 10 thì trong đó xuất hiện những cái lời của Đức Chúa Giêsu khi mà Ngài gửi các môn đồ của mình đi truyền giảng. 거기서 예수님이 반복적으로 하셨던 말씀이 두려워하지 말라예요. Có một lời trong đó mà Đức Chúa Giêsu đã liên tục lặp đi lặp lại, đó chính là đừng sợ hãi. 아시는 겁니다. Bởi vì Chúa biết 우리가 전도하는 걸 두려워하는 거 아시는 겁니다. Chúa biết rằng chúng ta sợ hãi khi đi truyền giảng. 예수님께서 이 땅에 오신 것은 화평을 주러 오신 게 아니라 검을 주러 오셨다고 하셨어요. Đức Chúa Giêsu nói rằng Ngài đến thế gian này không phải là để ban bình an, mà Ngài đến thế gian này để ban gươm giáo. 싸움이 있다는 겁니다. Điều này chứng tỏ là có sự chiến đấu. 마태복음 10장입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 10 마태복음 10장. sách Mác đoạn 10 아니, 마태복음이요? sách Ma-thi-ơ đoạn 10 마태복음 10장. sách Ma-thi-ơ đoạn 10
34절, 35절입니다. Câu 34, câu 35 ạ. 내가 세상에 화평을 주러 온 줄로 생각지 말라. 화평이 아니요 검을 주러 왔노라. Chớ tưởng ta đến để đem bình an cho thế gian, ta đến không phải để đem bình an mà là gươm giáo. 35절 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc câu 35 ạ. 내가 Ta 온 đến để 것은 phân rẽ 사람이 con trai 그 với cha, 아비와 con 딸이 gái với mẹ, 어미와 nàng dâu với mẹ 며느리가 chồng. 시어미와 불화하게 하려 함이니. 왜 불화를 합니까? Tại sao lại phân rẽ? 신기하게 하나님을 전하면, 복음을 전하면 불화가 생깁니다. Có một điều rất là thần kỳ, khi mà chúng ta truyền giao về Đức Chúa Trời, truyền giao về tin lành thì có sự phân rẽ. 그리고 구원을 받으면 결국 진정한 화평이 되는 거예요. Thế nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi, thì có sự hòa bình thực sự ạ. 가족 전도를 했던 분들의 간증을 들어보면 공통점이 있습니다. Khi mà chúng ta nghe lời làm chứng của những cái người mà truyền giảng á, cho gia đình á, thì đều có một cái điểm chung như thế này. 다들 핍박을 경험했어요. Tất cả những người đó đều trải nghiệm về cái sự bắt bớ á. 어떤 자매님은 남편에게 전도한다고 맞았습니다. Có một người chị em bởi vì truyền giảng cho chồng của mình mà đã bị chồng đánh. 어떤 자매님은 전도한다고 아버지에게 뺨을 맞았습니다. Hay là có người chị em nào đó truyền giảng cho cha của mình đã bị cha tát vào mặt. 어떤 자매님은 전도하니까요 교회 못 가게 하려고 아버지가 머리카락을 다 잘랐습니다. Hay là có người chị em nào đó bởi vì truyền giảng cho cha của mình đã bị cha cắt tóc và không cho đến hội thánh. 그런데 놀라운 것은 Thế nhưng có một điều rất đáng kinh ngạc ạ. 그분들이 다 구원받았다는 거예요. Những cái người đó sau này đều nhận được sự cứu rỗi. 복음을 전하는 과정에서 고난은 반드시 있는 겁니다. Trong cái quá trình đi truyền giao tin lành chắc chắn sẽ có khổ nạn. 그래서 고난이 두려워서 우리가 복음을 전하지 않으면 복음은 전해지지 않는 거예요. Nếu bởi vì chúng ta sợ những cái khổ nạn mà chúng ta không đi truyền giao tin lành thì tin lành sẽ không được giao giảng đâu ạ. 하노이에서 하이퐁을 고속도로로 갈 때는 반드시 하이증을 지나야 합니다. Khi mà đi cao tốc từ Hà Nội đi đến Hải Phòng thì chắc chắn phải đi qua Hải Dương ạ. 하이증을 지나지 않고는 하이퐁에 갈 수가 없어요. Nếu mà không đi qua Hải Dương thì không thể nào đi đến Hải Phòng được. 마찬가지예요. Cũng giống như vậy ạ. 고난이라고 하는 그 과정을 지나야 하이증을 지나야 구원, 전도라고 하는 하이퐁에 도착할 수 있는 거예요. Phải đi qua Hải Dương ạ, tức là phải đi qua khổ nạn thì mới có thể đến Hải Phòng, tức là mới có thể truyền giảng được ạ. 우리에게 복음을 전해줬던 분들도 수많은 고난과 핍박을 당했습니다. Những cái người mà đã truyền giao tin lành đến với chúng ta thì những người đó cũng đã phải chịu biết bao nhiêu khổ nạn và bắt bớ. 고난을 자처했어요. 스스로 고난을 당했어요. Họ đã tự mình chịu cái sự bắt bớ. 나는 복음을 위해서 지금 어떤 고난을 자처하고 있습니까? Vậy thì bản thân mình đang chịu cái sự bắt bớ nào vì tin lành ạ? 아무런 수고도 치르지 않고 있다면 이유가 무엇입니까? Cái lý do nào là cái lý do mà mình bây giờ không chịu bất cứ một khổ nạn nào ạ? 우리는 천국과 지옥이 있다고 믿는 사람들입니다. Chúng ta là những người tin có thiên đàng và địa ngục ạ. 구원받지 못하면 영원히 지옥에 간다고 믿고 있는 사람들입니다. Chúng ta là những người tin rằng nếu không nhận được sự cứu rỗi thì sẽ phải trở về địa ngục. 근데 왜 우리는 침묵하고 있습니까? Thế nhưng mà tại sao chúng ta lại đang im lặng ạ? 왜 전도에 소극적인가요? Tại sao chúng ta lại không tích cực trong công việc truyền giảng ạ? 믿고 있는데. Mặc dù mình đang tin, 우리는 영원히 구원받을 수 있는 복음이 있는데요. chúng ta là những người đang có tin lành để có thể cứu vớt những linh hồn khác đi lên thiên đàng. 고난을 두려워해서는 안 됩니다. Nếu mà chúng ta sợ hãi khổ nạn thì không được đâu ạ. 복음이 전해지는 과정이기 때문이에요. Bởi vì nó chỉ là cái quá trình để tin lành có thể được giao giảng thôi ạ. 하나님이 보실 때에 복음 전하는 그 발이 가장 아름다운 발입니다. Đức Chúa Trời nói rằng khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào những bước chân đi truyền giao tin lành thì những bước chân đó là những bước chân đẹp đẽ nhất ạ. 이사야 52장. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 25 ạ. 이사야 52장. Đoạn 52 ạ. Sách Ê-sai đoạn 52. Câu 7 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 좋은 소식을 가져오며 평화를 공포하며 복된 좋은 소식을 가져오며 구원을 공포하며 시온을 향하여 이르기를 내 하나님이 통치하신다 하는 자의 산을 넘는 발이 어찌 그리 아름다운고. 산을 넘는 발이 어찌 그리 아름다운고. Bàn chân của những người ấy trên các núi xinh đẹp biết bao. 왜 산을 넘습니까? Tại sao lại bàn chân lại vượt qua núi ạ? 좋은 소식,
복음을 전하기 위해서입니다. để đi truyền giao tin tức tốt đẹp, để đi truyền giao tin lành ạ, 평화, 하나님과의 평화를 전하기 위해서입니다. để truyền giao sự hòa bình với Đức Chúa Trời ạ. 복음을 전하는 발걸음은 하나님을 기쁘시게 하는 발걸음이에요. Cái bàn chân đi truyền giao tin lành chính là những cái bàn chân làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 왜냐하면 하나님의 간절한 소원이 한 사람이라도 더 구원받는 겁니다. Bởi vì cái mong muốn khao khát của Đức Chúa Trời đó là một linh hồn, dù chỉ một linh hồn thôi nhận được sự cứu rỗi. 하나님의 소원은요, 모든 사람이 구원받는 거예요. Mong ước của Đức Chúa Trời đó là tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi. 그 하나님의 마음을 헤아려서 복음 전하는 발걸음, 아름다운 거예요. Cái bàn chân suy nghĩ về tấm lòng của Đức Chúa Trời rồi sau đó đi truyền giao tin lành là cái bàn chân đẹp đẽ nhất ạ. 그리고 이 발걸음이 아름다운 이유는 고난을 자처하는 발걸음이기 때문이에요. Và cái bàn chân đẹp đẽ này ạ là cái bàn chân chịu khổ nạn ạ. 뿐만 아니라 이 발걸음은 예수님 명령에 순종하는 발걸음입니다. Và không chỉ như vậy ạ, bàn chân này còn là bàn chân vâng phục theo mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu nữa. 예수님께서 만민에게 복음을 전파하라고 명령하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã ra lệnh rằng hãy truyền giao tin lành đến với muôn dân. 순종이 제사보다 낫다고 하셨죠? Và Ngài cũng nói rằng sự vâng phục thì tốt hơn sinh tế. 예수님께서 우리에게 하신 엄한 명령, 만민에게 복음을 전하랍니다. Cái mệnh lệnh rất là nghiêm trọng mà Đức Chúa Giêsu đã dành cho chúng ta đó chính là hãy đi truyền giao tin lành đến với muôn dân. 복음을 전하는 발걸음은 그 예수님 명령에 순종하는 발걸음이니까 아름다운 거예요. Cái bàn chân đi truyền giao tin lành là bàn chân vâng phục theo mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu. Vì vậy nên bàn chân đó là bàn chân đẹp đẽ. 복음을 전할 때 하나님이 기뻐하십니다. Khi mà đi truyền giao tin lành thì điều đó làm đẹp lòng Đức Chúa Trời. 예수님이 기뻐하십니다. Làm đẹp lòng Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 복음을 전하는 발걸음은 성령님의 역사에 동참하는 발걸음이에요. Vì thế nên là cái bàn chân đi truyền giao tin lành chính là cái bàn chân đồng hành và tham gia vào công việc của Đức Thánh Linh ạ. 지금도 성령님께서는 교회를 통해서 복음을 전하고 계십니다. Kể cả bây giờ Đức Thánh Linh cũng đang thông qua hội thánh để truyền giao tin lành ạ. 그 일에 동참하는 거니까요. 그건 하나님을 기쁘시게 하는 아름다운 발걸음이에요. Và nếu mà tham gia vào cái công việc đó thì Đức Chúa Trời nhìn vào sẽ thấy rằng đó là những cái bàn chân đẹp đẽ. 뿐만 아니라 복음을 전하는 발걸음은 다른 사람들에게 기쁨을 주는 발걸음입니다. Và không chỉ như vậy, cái bàn chân đi truyền giao tin lành còn là bàn chân làm đẹp lòng, làm những người khác vui lòng nữa. 우상을 섬길 때 진정한 기쁨이 있습니까? 없습니까? Khi mà đi thờ phượng thần tượng thì lúc đó có niềm hạnh phúc thực sự, niềm vui thực sự không ạ? 없습니다. Không có đâu ạ. 구원을 받기 전까지 우리는 진정한 기쁨을 몰랐어요. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đã không biết cái niềm vui thực sự là gì. 구원받고 살아가면서 수많은 기쁨을 우리가 누리고 있습니다. Thế nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đã được tận hưởng biết bao nhiêu niềm vui ạ. 구원을 받아야 진짜 영광스러운 즐거움이 있는 거예요. Phải nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể tận hưởng được cái niềm vui cùng sự vinh quang thực sự ạ. 그래서 복음을 전해서 한 영혼이 구원받으면 그 영혼이 진정으로 기뻐할 수 있는 겁니다. 복음을 전해서 그 영혼이 구원받으면 진짜 그 영혼이 기뻐할 수 있는 거예요. Vì thế nên là khi mà đi truyền giao tin lành và linh hồn đó nhận được sự cứu rỗi thì linh hồn đó mới có thể tận hưởng được cái niềm vui thực sự. 그리고 복음을 전하는 발걸음은요, 이타적인 동기에서 출발하는 발걸음이에요. Và cái bàn chân đi truyền giao tin lành là cái bàn chân xuất phát từ cái động cơ vị tha. 그래서 아름다운 거예요. Vì thế là nên nó đẹp đẽ. 이기적인 사람은 복음 전하지 않습니다. Những cái người mà ích kỷ thì sẽ không đi truyền giao tin lành đâu ạ. 나만 생각하는 사람은 복음 전하지 않습니다. Những cái người mà chỉ suy nghĩ về bản thân mình thì sẽ không truyền giao tin lành. 다른 사람의 영혼에 관심이 없으면 전도하지 않습니다. Nếu mà không có cái sự quan tâm về linh hồn của những người khác thì sẽ không truyền giao tin lành đâu ạ. 여러분, 우리가 왜 전도하는데 이렇게 소극적일까요? Thưa mọi người, tại sao chúng ta lại không tích cực ở trong công việc truyền giao tin lành ạ? 결론은 우리가 이기적이기 때문이에요. Kết luận đó là bởi vì chúng ta ích kỷ nên mới như vậy ạ. 하나님의 뜻을 알면서도, Cho dù mình biết ý muốn của Đức Chúa Trời, 예수님 명령을 알면서도, cho dù mình biết mệnh lệnh của Đức Chúa Giêsu, 복음을 전하는 것이 가장 큰 도움을 준다는 걸 알면서도 cho dù mình biết rằng cái việc mình truyền giao tin lành cho người đó là cái sự giúp đỡ lớn nhất, tốt nhất cho cái người đó. 우리가 영혼들에게 관심이 없기 때문에, Thế nhưng bởi vì mình không có cái sự quan tâm đến cái linh hồn đó, 핍박과 고난 때문에 주저하고 있기 때문에 복음이 전해지지 않습니다. hay là bởi vì mình đang chần chừ trước những cái bắt bớ, những cái hoạn nạn nên mình đang không đi truyền giảng. 정말 그렇다면 우리는 회개해야 됩니다. Nếu như vậy thì chúng ta cần phải ăn năn ạ. 철저하게 회개해야 합니다. Chúng ta cần phải ăn năn một cách triệt để ạ.
이타적인 사람이 복음을 전할 수 있습니다. Những cái người có tấm lòng vị tha thì có thể truyền giao tin lành ạ. 구원을 받았는데도 전도하지 않고 있다면 우리는 정말 이기적인 거예요. Cho dù mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi nhưng mình không đi truyền giảng ạ, thì 근데 chúng ta 감사한 thực 것은 sự là những cái người ích kỷ đấy ạ. 아직 기회가 있습니다. Thế nhưng một điều đáng cảm tạ là chúng ta vẫn còn cơ hội ạ. 하나님이 우리에게 기회를 주시고 계십니다. Đức Chúa Trời đang trao cơ hội cho chúng ta. 베드로후서 3장 Sách Phi-e-rơ nhất, Phi-e-rơ 2 ạ, đoạn 3. 9절, 10절. Sách Phi-e-rơ 2. 베드로후서 3장 9절 10절입니다. Đoạn 3 câu 9 câu 10 ạ. 주의 약속은 어떤 이에 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니라 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 이르기를 원하시느니라. Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài như một số người nghĩ đâu, nhưng Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều ăn năn. 10절 앞부분에요. 그러나 주의 날이 도적같이 오리니. Đoạn câu 10 phần đầu ạ. Tuy nhiên ngày của Chúa sẽ đến như kẻ trộm. 주님이 곧 오십니다. Chúa sẽ sớm đến ạ. 주님이 오시면 우리가 복음 전할 수 있는 기회도 끝이 납니다. Nếu mà Chúa đến ạ, thì cái cơ hội mà để cho chúng ta có thể truyền giảng sẽ kết thúc ạ. 주님 재림의 징조가 다 이루어졌는데 왜 아직도 오시지 않았을까요? Tất cả các cái dấu hiệu về việc Chúa tái lâm đã đều được thực hiện rồi, nhưng mà tại sao Chúa vẫn chưa đến á? 어떤 이의 생각대로 예수님 천천히 오신다, 더디 오신다, 그게 아니라 이유가 있는 거예요. Có lý do đấy ạ. 그게 뭐냐면 오직 너희를 대하여 오래 참으사 아무도 멸망치 않고 다 회개하게 이르기를 원하시느니라. Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất mà muốn mọi người đều ăn năn. 아직 구원받지 않은 사람들에게 기회를 주시는 겁니다. Tức là Chúa đang ban cơ hội cho những cái người chưa nhận được sự cứu rỗi á. 복음을 듣고 구원받을 수 있는 기회를 주시는 거예요. Chúa đang ban cái cơ hội để cho người ta có thể lắng nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi. 우리에게도 그들에게 복음 전할 수 있는 기회를 주신 겁니다. Và Chúa cũng đang ban cơ hội để cho chúng ta có thể truyền giao tin lành đến những người đó. 사도행전은 28장에서 끝나지만요. Sách Công vụ các sứ đồ kết thúc ở đoạn thứ 28 á. 지금도 2000년 동안 사도행전은 여전히 하늘에 기록이 되고 있습니다. Thế nhưng mà cho đến tận bây giờ thì sách Công vụ các sứ đồ vẫn đang được ghi chép ở trên vương quốc thiên đàng đấy ạ. 복음이 전해지는 그 발걸음들은 지금도 하늘에 기록이 남고 있어요. Những cái bàn chân đi truyền giao tin lành, những cái bàn chân đó cũng vẫn đang được ghi chép ở trên vương quốc thiên đàng đấy ạ. 하나님은 우리를 통해서도 이 복음이 전해지길 원하십니다. Đức Chúa Trời ạ, Ngài mong muốn tin lành được truyền giao thông qua chúng ta. 비록 사도 바울처럼 우리가 멀리 가서 전도하진 않더라도요. Cho dù chúng ta không thể đi xa giống như là sứ đồ Phaolô, 우리가 매일 접촉하고 있는 사람들이 있습니다. thế nhưng mà có những cái người mà chúng ta tiếp xúc hàng ngày ạ, 우리의 가족들이 있습니다. có gia đình của chúng ta, 하나님께서 우리에게 붙여주신 영혼들이 있습니다. cũng có những cái linh hồn mà Đức Chúa Trời gắn với chúng ta. 그들에게 복음 전할 수 있는 기회를 지금도 주시는 거예요. Kể cả bây giờ Chúa cũng đang ban cái cơ hội để chúng ta có thể truyền giảng cho những cái linh hồn đó. 우리는요 더 이상 지체할 수 없습니다. Chúng ta không được phép trì trệ hơn nữa. 우리가 전도를 게을리하면 반드시 후회하는 날이 옵니다. Nếu mà chúng ta cứ lười biếng ở trong công việc truyền giảng thì chắc chắn sẽ có cái ngày mà chúng ta thấy hối hận đấy ạ. 지인들 중에 구원받지 못하고 돌아가신 분들이 있으시죠? Cũng có những cái người thân quen của chúng ta chưa nhận được sự cứu rỗi mà đã chết, đúng không ạ? 그분들의 죽음 소식을 들었을 때 너무나 후회가 됩니다. Khi mà chúng ta nghe tin tức về cái chết của những người đó thì chúng ta cảm thấy rất hối hận, đúng không ạ? 왜 그때 내가 적극적으로 전하지 않았을까? Tại sao cái lúc đó mình lại không truyền giảng một cách tích cực cho người ta nhỉ? 왜 그때 그 기회를 내가 살리지 못했을까? Tại sao lúc đó mình không sử dụng cái cơ hội của mình nhỉ? 내가 왜 그때 조금 더 적극적으로 전도하지 않았을까? Tại sao lúc đó mình không truyền giảng thêm một cách tích cực thêm một chút nữa nhỉ? 후회는요 한 번이면 충분합니다. Sự hối hận một lần thôi là đủ lắm rồi ạ. 슬픔도 한 번이면 충분해요. Buồn bã cũng vậy ạ, chỉ một lần thôi là đủ lắm rồi. 더 이상 후회하면 안 됩니다. Chúng ta đừng có để mình hối hận thêm nữa. 복음을 전하는 삶에는 후회가 적습니다. Cái đời sống mà không truyền giao tin lành ạ, đời sống đó chắc chắn sẽ trở thành cái đời sống hối hận đấy ạ. 그리고 복음을 전하는 삶에는 후회가 적어요.
없어요. Còn cái đời sống mà đi truyền giao tin lành ạ, thì cái sự hối hận nó sẽ rất là ít ạ. 사도 바울께서 수십 년 동안 복음 전하는 것 때문에 큰 고난을 당하셨습니다. Sứ đồ Phaolô đã đi truyền giảng trong mấy chục năm ạ, và đã phải chịu rất là nhiều những cái khổ nạn lớn. 그가 후회하셨을까요? Sứ đồ Phaolô có hối hận hay không ạ? 아닙니다. Không hối hận đâu ạ. 디모데후서 4장 Chúng ta cùng mở sách Timôthê 2 đoạn 4. 육 절 câu 6 á. 디모데후서 4장 6절 Sách Timôthê 2 đoạn 4 câu 6. 관제와 같이 벌써 내가 부음이 되고 나의 떠날 기약이 가까웠도다. Về phần ta, ta đang bị đổ ra như làm lễ quán, giờ qua đời của ta gần rồi. 예, 떠날 기약이 가까웠도다. 이제 내가 곧 죽을 것 같다. Ta đang bị đổ ra như làm lễ quán, giờ qua đời của ta gần rồi, tức là sắp chết đấy ạ. 예, 지금 사도 바울은 감옥에서 형 받기를 기다리고 있는 중이거든요. Lúc này là lúc mà sứ đồ Phaolô đang ở trong ngục để chờ đợi cái việc nhận hình phạt của mình. 자, 그런데 그가 이렇게 이야기합니다. 7절, thế nhưng mà 8절 같이 읽겠습니다. sứ đồ Phaolô đã nói như thế này, chúng ta cùng đọc câu 7 và câu 8 á. 내가 ta đã 선한 chiến đấu trong 싸움을 một trận chiến 싸우고 anh dũng, 나의 đã 달려갈 hoàn tất 길을 cuộc chạy đua, 마치고 đã giữ 믿음을 được đức tin. 지켰으니 Từ nay 이제 mão triều thiên 후로는 công 나를 chính đã 위하여 dành cho 의의 ta. 면류관이 Chúa là thẩm phán 예비되었으므로 công minh sẽ ban 주 mão ấy 곧 cho ta trong ngày 의로우신 đó, 재판장이 nhưng không chỉ cho 그날에 ta, 내게 mà 주실 cũng cho 것이니 tất cả những 내게만 ai dùng 아니라 đến sự hiện 주의 đến của Ngài. 나타나심을 사모하는 모든 자에게니라. 내가 선한 싸움을 싸웠다. Ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng. 복음을 전하는 것은요, 선한 싸움이에요. Cái công việc truyền giao tin lành ạ, đó chính là cuộc chiến nhân lành ạ. 모든 싸움은 이기적인 동기에서 출발합니다. Tất cả cuộc chiến ạ, đều xuất phát từ cái việc là muốn chiến thắng. 복음은요, 그렇지 않아요. 이타적인 동기에서 출발하는 거예요. Nhưng mà trong cuộc chiến tin lành thì không như vậy ạ. Cuộc chiến tin lành thì xuất phát từ lòng vị tha, 선한 싸움이에요. là một cuộc chiến nhân lành ạ. 내가 싸웠다. 복음을 전했다. Tôi đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng, 나의 달려갈 길을 마쳤다. đã hoàn tất cuộc chạy đua. 하나님께서 사도 바울에게 정해 주신 길이 있었습니다. Đã có cái con đường mà Đức Chúa Trời định ra cho sứ đồ Phaolô ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 하나님께서 우리가 달려갈 길을 정해 주셨어요. Đức Chúa Trời đã định ra cho chúng ta cái con đường để chúng ta chạy ở trên đó. 내가 지금 있는 곳에서 주변을 살펴보십시오. Chúng ta 내가 있는 곳에서 주변을 한번 살펴보세요. ở cái nơi mà chúng ta đang ở, chúng ta hãy quan sát xung quanh chúng ta. 할 일이 보이실 거예요. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy những việc mình cần phải làm đấy ạ. 영혼들이 보일 거예요. Chúng ta sẽ nhìn thấy các linh hồn đấy ạ. 내가 달려갈 길입니다. Ở trên cái con đường mà chúng ta đang chạy ạ. 사도 바울은 이 복음 전하는 길을 마쳤어요. 끝까지. Sứ đồ Phaolô ạ đã hoàn tất cái con đường, cái cuộc đua mà mình cần phải chạy cho đến cuối cùng ạ. 나는 믿음을 지켰다. Ta đã giữ được đức tin. 이제 나를 위해서 의의 면류관이 예비되었다. Từ nay mão triều thiên công chính đã dành sẵn cho ta. 죽음을 앞두고 있는 사람인데요. 여기에서 후회하는 모습이 전혀 보이지 않아요. Ở đây chúng ta không hề nhìn thấy cái hình ảnh hối hận trước cái chết của sứ đồ Phaolô ạ. 여러분, 복음을 위해서 뜨겁게 살았던 그때를 한번 떠올려 보십시오. Mọi người hãy thử suy nghĩ lại ạ, về cái hình ảnh của mình ạ, lúc mà mình sống một cách nóng bỏng cho tin lành ạ. 그 시간들이 기쁘셨습니까? 힘드셨습니까? Cái thời gian đó mọi người thấy vui mừng hay là mệt mỏi ạ? 육신은 힘들었지만 정말 기쁘셨을 거예요. Mặc dù thể xác có thể là mệt mỏi, nhưng mà tấm lòng thì rất là vui mừng, đúng không ạ? 오히려 우리 그리스도인들은 복음을 위해서 뜨겁게 살지 못할 때 후회가 많이 남습니다. Cơ đốc nhân chúng ta, khi mà chúng ta không thể sống vì tin lành ạ, thì lúc đó chúng ta sẽ rất là hối hận ạ. 바울의 삶에는 후회가 없었습니다. Đời sống của sứ đồ Phaolô đã không hề có cái sự hối hận nào. 우리도 이제는 후회하지 말아야 돼요. Chúng ta cũng vậy, từ bây giờ chúng ta cũng đừng hối hận ạ. 내가 왜 그때 적극적으로 전도하지 않았을까? Tại sao lúc đó mình lại không truyền giảng một cách tích cực nhỉ? 내가 왜 그때 주저했을까? Tại sao lúc đó mình lại chần chừ nhỉ? 복음을 전하는 그 삶에는요, 하나님의 영광스러운 상이 있습니다. Đức Chúa Trời sẽ ban vinh quang và phần thưởng cho cái đời sống đi truyền giao tin lành đấy ạ. 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로. Từ nay mão triều thiên công chính đã dành sẵn cho ta. 누가 주시는 거냐면요. Ban cho ai ạ? 곧 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이니. Ai là người sẽ ban cái mão triều thiên ạ?
đó chính là Chúa. Chúa là thẩm phán công minh sẽ ban mão ấy cho ta. 주님은 의롭고 공정하신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng công chính và công bằng ạ. 내가 복음을 위해 수고하고 노력했던 모든 것들을 정확하게 다 갚아주실 거예요. Đức Chúa Trời sẽ báo trả một cách chính xác cho những cái vất vả, những cái khổ nạn mà chúng ta đã gặp phải vì tin lành ạ. 영원한 것으로요. Và sẽ báo đáp một cách đời đời ạ. 시편 Sách Thi Thiên ạ, 126편입니다. đoạn 126 ạ. 5절 6절 Câu 5 câu 6 á. 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc ạ. 눈물을 Người nào gieo 흘리며 giống trong 씨를 nước mắt 뿌리는 sẽ gặt 자는 hái cách vui mừng. 기쁨으로 Người nào 거두리로다. vừa đi vừa khóc, 울며 đem 씨를 giống 뿌리러 ra vãi, 나가는 자는 chắc sẽ trở về 정녕 cách vui mừng, 기쁨으로 그 mang bó lúa 단을 mình. 가지고 돌아오리로다. 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 Người nào gieo giống trong nước mắt, 울며 씨를 뿌리러 나가는 자는 người nào vừa đi vừa khóc đem giống ra vãi. 이 복음의 씨, 말씀의 씨를 뿌릴 때요 울 일이 많이 있습니다. Khi mà đem hạt giống của tin lành, hạt giống lời của Chúa đem đi gieo ạ, thì sẽ có rất là nhiều nước mắt và khổ nạn. 지금도 전도하고 계신 분들 마음속으로 울 때가 많이 있죠. Bây giờ những cái người mà đang truyền giảng thì trong tấm lòng có rất là nhiều cái việc đáng để khóc, đúng ạ. 우리 마음대로 잘 안 되니까요. Cũng có những cái việc không theo ý muốn của chúng ta. 이 복음 듣고 좀 믿어줬으면 좋겠는데 Nếu mà người ta lắng nghe tin lành và tin vào tin lành thì tốt biết bao nhiêu. 너무나 쉬운데 Cái điều này rất là dễ như thế này. 아예 안 듣겠다고 거부하니까 얼마나 우리가 속이 상해요. Thế nhưng mà người ta lại không lắng nghe và từ chối ạ, thì tấm lòng của chúng ta tổn thương biết bao nhiêu ạ. 분명히 복음을 전하는 과정에 눈물 흘릴 일이 있습니다. Chắc chắn rằng ạ, trong cái quá trình mà chúng ta đi truyền giao tin lành sẽ có nước mắt ạ. 근데 그 영혼이 구원을 받으면요 Thế nhưng nếu mà cái linh hồn đó nhận được sự cứu rỗi thì sao ạ? 기쁨으로 거두리로다. Thì chúng ta sẽ Gặt hái cách vui mừng đấy ạ. 내가 아무리 고생을 해도요 Cho dù mình có vất vả biết bao nhiêu đi chăng nữa, 그 영혼이 구원받은 걸 보면 nhưng mà khi mà nhìn thấy cái linh hồn đó nhận được sự cứu rỗi 마음의 그 슬픔과 눌림이 다 씻어지잖아요. thì những cái nỗi buồn, những cái đè nén ở trong tấm lòng của chúng ta đều được rửa sạch hết. 그래서 복음을 전할 때 울 거냐 아니면 복음 전하지 않고 나중에 후회하며 울 거냐 우리가 선택하는 겁니다. Vì thế nên là chúng ta phải lựa chọn ạ. Chúng ta sẽ khóc khi mà đi rao giảng tin lành hay là chúng ta sẽ phải hối hận bởi vì mình đã không rao giảng tin lành ạ. 우리는 먼저 울고 나중에 웃어야 해요. Bởi vì nếu mà chúng ta khóc trước thì sau này chúng ta sẽ được cười đấy ạ. 복음 전하는 어려움이 있지만요. Mặc dù có những cái khó khăn trong công việc truyền giao tin lành, 그 삶에 하나님이 축복해 주시고 기쁨을 주십니다. thế nhưng mà đời sống đó sẽ được Đức Chúa Trời chúc phước và ban cho niềm vui đấy ạ. 사도 바울은 마지막에 웃었습니다. Sứ đồ Phaolô ạ, đến cuối đời ạ, thì ông đã cười ạ. 그래서 비록 지금까지 그리고 지금도 힘들게 전도했지만요. 한 번 더 우리 힘을 내봅시다. Thế nên là cho dù chúng ta có đang mệt mỏi, mệt nhọc trong công việc truyền giao tin lành ạ, thì chúng ta hãy gắng sức thêm một lần nữa nhỉ. 전도하는 것 때문에 지쳐 있으신 분들은 다시 한번 좀 마음을 추스려서 다시 한번 해봅시다. Những cái người mà đang mệt mỏi, đang kiệt sức ở trong công việc truyền giảng ạ, thì hãy gắng sức và cố gắng lên một lần nữa nhỉ. 우리가 두려움 때문에 주저하지 맙시다. Chúng ta đừng có chần chừ bởi vì sợ hãi nhỉ. 네, 핍박은 반드시 있거든요. Bởi vì chắc chắn là sẽ có những bắt bớ đấy ạ. 기도하고 마치겠습니다. Tôi xin cầu nguyện để kết thúc ạ. 하나님 아버지, 오늘 사도 바울의 전도 여행에 대해서 간략하게 같이 생각해 보았습니다. Chúa ơi, ngày hôm nay thì chúng con đã suy nghĩ một cách tóm gọn về những cái chuyến đi truyền giảng của sứ đồ Phaolô. 저희 마음에 전도를 향한 열정으로 가득 채워주시길 기도드립니다. Chúa ơi, chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy sự nhiệt huyết trong công việc truyền giảng và trong tấm lòng của chúng con. 상황을 두려워하기보다는 하나님을 의식할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thay vì sợ hãi hoàn cảnh thì chúng con dựa dẫm vào Chúa nhiều hơn nữa. 하나님을 의지하고 더욱 담대하게 복음 전할 수 있도록 인도하여 Chúa 주시옵소서. ơi, nguyện xin Chúa dẫn dắt để chúng con có thể dựa dẫm vào Chúa và đi truyền giao tin lành một cách dạn dĩ. 우리 교회가 또 저희 각 사람이 주님께 귀히 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa giúp đỡ để các thành viên ở trong hội thánh có thể nhận được sự quý giá, sự sử dụng quý giá của Chúa ở trong công việc truyền giao tin lành rồi sau đó đi lên gặp Chúa. 저를 구원하여 주신
고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con xin thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.